네, 잠깐 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님, 저희를 구원하여 주셔서 참으로 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển đã cứu vớt chúng con. 저희들의 삶 속에서 늘 역사해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài luôn làm việc trong đời sống của chúng con. 우리가 말씀을 통해서 주님의 뜻을 이해하고 또 순종함으로 주님 앞에 순종하는 자녀들이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp cho chúng con luôn hiểu lời của Chúa và có thể vâng phục Chúa để có thể sống trở thành một con cái vâng phục Đức Chúa Trời. 우리 삶 가운데 어두움을 물리치고 또 빛 가운데 거할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để những bóng tối trong chúng con có thể được xua đuổi và chúng con có thể ở trong ánh sáng. 주님과의 교제가 원만하게 잘 될 수 있도록 도와주시고 Và xin Chúa Ngài giúp đỡ để mối thông công của chúng con với Đức Chúa Trời được thuận lợi. 또 그로 말미암아 주님이 주시는 모든 축복 가운데 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa Ngài giúp đỡ để bởi đó mà chúng con có thể được sống ở trong mọi sự chúc phước. 주님 주시는 힘도 얻을 수 있도록 하여 주시고 Và xin Chúa cho chúng con có thể được tiếp thêm sức mạnh 주님의 위로와 또 은혜 가운데 살아가기를 원합니다. và sống ở trong ân điển và sự an ủi của Đức Chúa Trời. 주님 오늘도 또 귀한 주일 시간 우리 형제자매님들 한 자리 모였습니다. Chúa ơi, ngày Chủ nhật ngày hôm nay các anh chị em của chúng con đã cùng nhau nhóm lại. 주님 저희들과 함께 해주셔서 필요한 것을 채우는 귀한 시간이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng và lấp đầy những điều cần thiết cho chúng con. 또한 전도 집회 말씀을 듣고 있는 분들도 있습니다. Và hiện tại cũng có những người đang lắng nghe bài hội thảo Kinh Thánh. 또 이 시간 하나님의 말씀이 힘있게 역사해서 이뤄진 영혼들이 하나님을 알고 주께 돌아올 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để lời của Chúa có thể làm việc để những linh hồn lạc mất này có thể quay trở về với Chúa. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 에베소서 6장을 Chúng ta 찾아보겠습니다. cùng mở sách Ephesos đoạn 6 ạ. Ephesos đoạn 6 ạ. 에베소서 6장 Ephesos đoạn 6 ạ. (11절입니다) Câu 11 ạ. 마귀의 계계를 능히 대적하기 위하여 하나님의 전신갑주를 입으라. Hãy trang bị mọi khí giới của Đức Chúa Trời để anh em có thể đứng vững chống lại các mưu kế của ma quỷ. 예, 하나님도 계시고요. Có Đức Chúa Trời tồn tại ạ. 마귀도 있습니다. Và cũng có cả ma quỷ ạ. 예, 우리의 신앙생활은 마귀와의 전쟁이죠. Đời sống đức tin của chúng ta là đời sống chiến đấu với ma quỷ đúng không 예, ạ? 마귀는 사람들의 영혼을 지옥으로 끌고 갑니다. Ma quỷ thì kéo linh hồn của con người xuống địa ngục ạ. 또 그리스도인의 삶을 넘어뜨리게 하고 Và làm đời sống của cơ đốc nhân bị vấp ngã 우리를 시험하고 và thử thách chúng ta. 우리가 그리스도인으로서 살지 못하게 방해하죠. Ngăn trở để cho chúng ta không có thể sống ra dáng một cơ đốc nhân đúng không ạ? 마귀는 능력이 많기 때문에 Vì ma quỷ cũng có nhiều năng lực ạ. 마귀를 대적하기 위해서는 반드시 전신갑주를 입어야 되는 겁니다. Nên là để có thể chiến đấu lại với ma quỷ thì đương nhiên là mình cần phải trang bị mọi khí giới ạ. 여기 전신갑주 Mọi khí giới ạ. 여러 가지 나오죠. Ở trong này có nói đến các khí giới gì đấy đúng không ạ? 14절부터 보면 Trong câu 14 à. 진리의 허리띠도 나오고요. Ở đây có nói đến thắt lưng chân lý à. 의의 흉배도 나오고 Và có nói đến giày áo giáp công chính à. 평안에 예비한 복음에 예비한 신도 나오고 Và còn nói đến giày bằng sự sẵn sàng của tin lành bình an à. 믿음의 방패 구원의 투구 나옵니다. Và nói đến cả đức tin làm thuẫn à. 이것은 다 방어용 무기죠. Đây đều là những vũ khí để đề phòng đúng không ạ? 공격용 무기는 어디 있습니까? Vậy thì cái vũ khí tấn công ở đâu ạ? 성령의 검, 곧 하나님의 말씀을 가지라.
Ở đây có nói đến là hãy cầm gươm của Thánh Linh là lời của Đức Chúa Trời ạ. 예, 이것이 말씀이 예, 우리가 마귀를 대적할 수 있는 무기잖아요. Lời của Đức Chúa Trời chính là vũ khí để mình có thể đối đầu với ma quỷ, đúng không ạ? 그래서 우리가 지난 시간에 말씀에 대해서 좀 생각해 보았습니다. Trong thì giờ lần trước thì chúng ta đã cùng suy nghĩ đến chủ đề là ngôi lời ạ. 예, 뭐든지 기본이 참 중요한데요. Mọi cái gì cơ bản cũng là quan trọng nhất ạ. 예, 성경도 기본을 계속 강조하고 있고 Sách Kinh Thánh cũng đang luôn nhấn mạnh về những điều cơ bản ạ. 성경이 특별한 것을 이야기하는 게 아니죠. Sách Kinh Thánh không phải là nói về những cái đặc biệt, đúng không ạ? 우리가 하는 신앙생활은 아주 기본적인 것에 충실될 때 튼튼해지는 겁니다. Đời sống đức tin của chúng ta sẽ trở nên vững mạnh khi mà chúng ta trung tín siêng năng ở trong những cái điều cơ bản ạ. 그래서 우리가 하루하루 해야 되는 일, Bởi vậy nên những cái việc mà chúng ta phải làm mỗi ngày, 그 중에 하나가 말씀 생활이잖아요. một trong số đó chính là đời sống lời của Chúa, đúng không ạ? 말씀 생활. Đời sống lời của Chúa. 그래서 지난주에 이제 말씀에 대해서 좀 생각해 봤습니다. Chủ nhật tuần trước thì chúng ta vừa suy nghĩ đến chủ đề là ngôi lời ạ. 말씀은 법이라고 그랬죠. Ngôi lời chính là luật pháp, đúng không ạ? 또 말씀은 하나님 자체이시고 Và ngôi lời cũng chính là Đức Chúa Trời ạ. 말씀은 양식이 되는 겁니다. Ngôi lời thì trở thành lương thực của chúng ta. 모든 국민은 법 아래에 있습니다. Mọi người dân thì đều ở dưới luật ạ. 그래서 이 법이라는 것은 가장 높은 곳에 위치하고 있는데 Vì thế nên luật pháp thì ở cái vị trí cao nhất ạ. 하나님의 말씀이 그렇습니다. Và lời của Đức Chúa Trời là như vậy ạ. 하나님의 말씀은 하나님의 모든 이름 위에 존재합니다. Lời của Đức Chúa Trời thì tồn tại ở trên mọi danh ạ. 가장 높은 곳에 말씀이 있는 거예요. Cái ở nơi cao nhất đó chính là ngôi lời ạ. 그래서 우리는 말씀을 높여야 되겠죠. Bởi vậy nên chúng ta cần phải tôn cao lời của Chúa, đúng không ạ? 그러니까 다윗이 범죄할 때 말씀을 높이지 않았습니다. Khi mà David phạm tội, đó là lúc mà David đã không có tôn cao lời của Chúa. 사울도 마찬가지입니다. Kể cả Saul cũng tương tự như vậy ạ. 말씀을 높이지 않을 때 Khi mà mình không có tôn cao lời của Chúa 범죄하게 되는 thì 겁니다. sẽ khiến cho mình phạm tội ạ. 그리고 이 법이라는 것은 약속이잖아요. Và luật pháp cũng chính là lời hứa ạ. 예, 법은 모든 사람에게 동일하게 실현돼야 됩니다. Luật thì phải thi hành, thực thi với tất cả mọi người ạ. 그것이 정의로운 사회를 구현하는 데 필요한 거죠. Đó là điều cần thiết để cho một xã hội công bằng, đúng không ạ? 예, 어디서나 누구에게나 동일하게 법이 적용돼야 됩니다. Luật ạ thì phải là cái được áp dụng với bất cứ ai trong bất cứ hoàn cảnh và bất cứ đâu, đúng không ạ? 하나님의 말씀도 마찬가지예요. Lời của Đức Chúa Trời cũng tương tự như vậy ạ. 모든 사람에게 어떤 시대에나 동일하게 적용이 됩니다. Có thể được áp dụng với bất cứ ai và với bất kỳ thời đại nào ạ. 그리고 이 법은 능력이 있죠. Và luật pháp thì có năng lực, đúng không ạ? Có quyền năng ạ. 하나님의 말씀은 능력입니다. Lời của Đức Chúa Trời thì có quyền năng ạ. 법이기 때문에 Vì đó là luật pháp ạ. 하나님 말씀하시면 그것이 법이고 능력이 되는 겁니다. Đức Chúa Trời mà phán thì đó chính là quyền năng và là luật pháp ạ. 그리고 말씀은 하나님을 대신하는 것이기 때문에 Và vì lời của Chúa chính là đại diện thay cho Đức Chúa Trời ạ. 말씀을 사모하는 것은 하나님을 사모하는 것과 연결돼 있죠. Bởi vậy nên cái việc mà mình khao khát yêu mến lời của Chúa tức là được liên kết với việc khao khát và yêu mến Đức Chúa Trời ạ. 말씀을 귀하게 여기는 것은 하나님을 귀하게 여기는 것과 연결돼 있습니다. Việc mình quý trọng lời của Chúa nó được liên kết với việc là mình quý trọng Đức Chúa Trời ạ. 그것은 100%입니다. Cái mối quan hệ này là 100% ạ. 우리가 사랑하는 사람들의 말은 가볍게 듣지 않죠. Chúng ta thì không có xem nhẹ lời của người mà mình yêu thương, đúng không ạ? 예. 내가 사랑하는 누군가가 어떤 말을 했을 때 Khi mà người mà mình yêu thương nói một lời nào đó, 그것을 중요하게 생각할 겁니다. mình sẽ xem lời đó là quan trọng ạ. 쉽게 잊어버리지 않을 겁니다. Mình không có dễ quên đi cái lời đó ạ. 어떤 요구를 했을 때에는 그것을 들어주기 힘쓸 겁니다. Và khi mà được nghe một cái yêu cầu nhờ vả nào đó thì mình sẽ gắng sức để có thể thực hiện cái yêu cầu đó, đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 그러니까 사랑하는 사람과 사랑하는 사람의 말은 연결돼 있는 거예요. Giữa lời của người mà mình yêu thương và người mà mình yêu thương thì có liên kết với nhau ạ. 하나님과 하나님의 말씀은 연결돼 있고 Lời của Đức Chúa Trời và Đức Chúa Trời thì liên kết với nhau 우리가 ạ. 하나님을 사랑할수록 하나님의 말씀을 귀하게 여기는 것이요. Chúng ta càng yêu thương Đức Chúa Trời bao nhiêu thì chúng ta càng quý báu, trân trọng lời của Đức Chúa Trời bấy nhiêu ạ. 그리고 하나님의 말씀을 귀하게 여기는 것을 통해서 하나님을 귀하게 여기는 모습을 볼 수 있는 Và 겁니다. thông qua cái hình ảnh mà chúng ta trân trọng lời của Đức Chúa Trời thì chúng ta cũng quý trọng và trân trọng Đức Chúa Trời ạ. 그리고 말씀은 양식이에요. Và lời của Chúa cũng chính là lương thực ạ. 광야에서 만나를 내려 주시면서 Khi mà Chúa ban mana xuống hoang mạc ạ, 사람이 떡으로만 사는 것이 아니라고 말씀하셨습니다. Chúa đã nói rằng
Loài người sống chẳng phải chỉ nhờ bánh mà thôi. 예, 만나를 주시면서 Ngài vừa ban bánh mana. 하나님의 입에서 나오는 모든 말씀으로 사는 것이다. Ngài nói rằng là nhưng con người sống bởi mọi lời phán ra từ miệng của Đức Giê-hô-va. 만나는 단지 육신의 어떤 양식을 위해서만 주신 것이 아니고요. Mana không phải là cái bánh chỉ đơn thuần là ban cho về mặt thể xác à. 우리가 하나님의 말씀, 양식을 어떻게 얻을 수 있는지를 거기 교훈하고 계시는 겁니다. Qua cái việc ban mana thì Chúa cho chúng ta bài học về việc chúng ta sẽ nhận lương thực về mặt phần linh cho linh hồn của chúng ta như thế nào ạ? 만나는요 매일 거뒀어요. Mana là người ta phải thu hoạch mỗi ngày ạ. 매일매일 성경을 읽어야 돼요. Mình phải đọc kinh thánh mỗi ngày ạ. 만나는 아침에 거뒀습니다. Người ta đã thu hoạch mana vào buổi sáng ạ. 그러니까 부지런하게 말씀을 찾지 않으면 말씀의 은혜를 얻을 수가 없겠죠. Nếu như mà mình không siêng năng tìm kiếm lời của Chúa thì không có thể đón nhận được ân điển từ đó, đúng không ạ? 아침이라는 것은 항상 우선순위를 말하는 겁니다. 성경. Buổi sáng thì trong kinh thánh luôn nói về thứ tự ưu tiên ạ. 예, 그리고 간절한 마음을 의미하기도 하죠. Và cũng ý nghĩa về cái tấm lòng khao khát nữa, đúng không ạ? 그래서 무엇인가 이제 기다리는 것이 있으면 아침에 눈이 떠지잖아요. Vì khi nào mà mình có cái gì trông mong chờ đợi thì buổi sáng mình sẽ mở mắt sớm và nghĩ ngay đến điều đó, đúng không ạ? 예, 그 하나님 말씀을 기다리는 사람. Người mà trông mong trông đợi vào lời của Đức Chúa Trời. 예, 그 아침에 우리가 성경을 읽는 것이 참 좋겠죠. Cái việc mà chúng ta đọc kinh thánh vào buổi sáng thì rất là tốt, đúng không 그래서 ạ? 하루를 시작하기 앞서서 우리가 말씀을 접하는 것이 참 필요할 것 같습니다. Bởi vậy nên cái việc mà chúng ta tiếp xúc với lời của Chúa ngay từ buổi sáng là việc đầu tiên mà chúng ta làm, đó là đọc kinh thánh thì tốt ạ. 그 일본의 유명한 그리스도인 우찌무라 간조는 Một người cơ đốc nhân nổi tiếng ở bên Nhật Bản tên là Uchimura Kanzo ạ. 하루하루를 승리하는 사람이 인생을 승리할 수 있다라고 이야기했는데요. Ông đã nói rằng người mà chiến thắng mỗi ngày là người sẽ có một cuộc đời chiến thắng ạ. 사실 하나님이 우리에게 허락해 주신 시간은 오늘입니다. 오늘. Thực tế ạ, thời gian mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta là hôm nay ạ. 하나님이 하루하루의 시간을 허락하시는 것이지. Đức Chúa Trời là đấng ban cho chúng ta thời gian mỗi ngày ạ. 뭐 1년을 보장할 수 있습니까? Chứ mình có được đảm bảo là mình sẽ có một năm nữa không ạ? 5년, 10년 보장할 수 있겠어요? Hay có cái điều gì đảm bảo là mình sẽ có được thêm 5 năm, 10 năm nữa không ạ? 그렇게 주시는 게 아니죠. Không phải là Chúa ban như vậy cho mình, đúng không ạ? 하루하루. Mà là Chúa ban cho mình mỗi ngày 그래서 ạ. 하루하루를 승리하며 살아야 되는데 Bởi vậy nên mà mình phải sống một đời sống chiến thắng mỗi ngày ạ. 하루를 승리하기 위해서는 Để mình có thể sống một đời sống thắng lợi mỗi ngày ạ, 말씀이 필요한 겁니다. thì mình cần phải có lời của Chúa ạ. 그래서 우찌무라 간조가 그런 이야기를 Bởi vậy nên 했더라고요. Uchimura Kanzo có nói như vậy ạ. 이 만나는 요리해서 먹었습니다. Người ta đã thu mana về và sau đó là nấu nướng ạ. 그냥 주워서 먹은 거 아니에요. Chứ không phải là người ta nhặt về cái là ăn được luôn ạ. 찧어서 Mà người ta 가루를 phải 내서 nghiền nó ra thành bột ạ. 여러 가지 요리를 해서 먹었습니다. Rồi sau đó là nấu nó thành nhiều món để ăn ạ. 그것은 말씀을 섭취하는데도 수고가 필요하다는 것을 말해주는 거죠. Điều này đang nói cho chúng ta biết được rằng là để hấp thụ được lời của Chúa thì cũng cần phải có sự vất vả khó nhọc ở trong đó ạ. 말씀을 가까이 하고 Mình cũng phải gần gũi với lời của Chúa ạ. 또 이해하려고 하고 Và cố gắng để hiểu ạ. 또 말씀을 잘 익히려고 하고 Và lại cố gắng để nhuần nhuyễn lời của Chúa 그 ạ. 말씀 속에 있는 뜻을 찾는 노력이 필요한 Và 겁니다. nỗ lực để tìm kiếm được ý muốn ở trong lời của Chúa ạ. 그리고 무엇보다 순종하는 것이 정말 필요하겠죠. Và hơn hết là mình cũng cần phải có sự vâng phục ạ. 그것이 다 양식이 되는 겁니다. Đó đều là những cái làm thành lương thực đây ạ. 예수님도 영의 양식을 이야기하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng đã nói về lương thực của linh, đúng không ạ? 그 말씀을 순종하는 것이 예수님에게는 양식이 되셨습니다. Cái việc mà vâng phục đã trở thành lương thực về mặt phần linh cho Đức Chúa Giêsu ạ. 그것이 예수님의 삶을 지탱해 주는 힘이었다라는 거예요. Chúa có thể hiện rằng đó chính là sức mạnh để Chúa có thể thực thi mọi điều trong đời sống của mình ạ. 그리고 만나는 꿀 섞은 과자 같다고 그랬잖아요. Và Kinh Thánh có nói là mana thì giống như bánh pha mật, đúng không ạ? 맛이 있었던 거예요. Tức là nó có vị ngon 우리 ạ. 성경도 맛이 있죠. Kinh Thánh cũng có vị, đúng không ạ? 성경에는 주님의 사랑이 들어가 있고 Trong Kinh Thánh thì có tình yêu thương của Chúa ạ. 성경에는 주님의 위로가 들어가 있습니다. Trong Kinh Thánh cũng có sự an ủi của Chúa ạ. 그래서 성경을 접하면 접할수록 Bởi vậy nên khi mà mình càng tiếp xúc với Kinh Thánh bao nhiêu ạ, 하나님의 사랑과
위로를 경험할 수 있고 thì mình càng có thể được trải nghiệm về tình yêu thương cũng như sự an ủi của Chúa ạ. 예, 그것을 확인하면 확인할수록 Và khi mà mình càng kiểm tra điều đó, xác nhận 예, điều đó bao nhiêu ạ, 마음속에 기쁨과 즐거움이 올라오죠. thì niềm vui và sự vui mừng ở trong tấm lòng của mình sẽ trào dâng lên, đúng không ạ? 그것이 말씀의 맛이잖아요. Đó chính là vị của lời của Chúa, đúng không 예, ạ? 하나님과 같은 신이 어디 있습니까? Làm gì có thần nào giống như Đức Chúa Trời ạ? 우주 만물을 창조한 신이 어디 있습니까? Làm gì có thần nào sáng tạo ra vũ trụ, trời và đất như này ạ? 이거 없습니다. Không có ạ. 이 세상에 많은 우상들이 있지만 Mặc dù ở trên đời này có rất nhiều thần tượng ạ, 그 우상들은 사람들을 다 괴롭게 합니다. nhưng mà những thần tượng đó thì đều làm khổ con người ạ. 복을 준다고 하지만은 Mặc dù miệng thì nói rằng là ban phước ạ, 사람들은 그 우상들 앞에서 덜덜 떨어요. nhưng mà con người thì lại run lẩy bẩy trước những tượng thần đó ạ. 네, 뭔가 잘못 보이면 큰 어려움을 당한다라고 생각을 하죠. Sợ rằng là suy nghĩ rằng là nếu như mà mình làm cái điều gì không đẹp lòng thần tượng này thì sẽ bị phạt hay gặp chuyện không hay, đúng 보통 không ạ? 사람들이 믿는 종교가 그렇습니다. Thường thì những tôn giáo mà con người tin là như 그 vậy ạ. 성경에는 무거운 짐이라고 이야기했어요. 종교를 무거운 짐이다. Bởi vậy nên Kinh Thánh có nói tôn giáo chính là gánh nặng ạ. 그런데 우리 예수님은 Tuy nhiên Đức Chúa Giêsu của chúng ta 사람을 위해서 죽어 주셨어요. là đấng đã chết vì con người ạ. 예, 그것이 큰 차이입니다. Đó chính là cái sự khác biệt lớn nhất ạ. 사람을 위해서 죽어준 신이 있습니까? Có thần nào có thể chết thay cho con người không ạ? 사람을 위해서 희생한 신이 있습니까? Có thần nào là chịu hy sinh thay cho con người như này không ạ? 이 예수님이 유일하거든요. Đức Chúa Giêsu là đấng duy nhất làm như vậy ạ. 그러니까 이 성경은요, 예수님의 사랑을 여기 가득 담고 있는 책이에요. Trong sách Kinh Thánh là cuốn sách chứa đựng đầy tràn tình yêu thương, chan chứa tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu ạ. 자, 여기 18절에 보시면은 Chúng ta nhìn trong câu 18 ạ. 모든 기도와 간구로 하되 무시로 성령 안에서 기도하고 이를 위하여 깨어 구하기를 항상 힘쓰며 여러 성도를 위하여 구하고. Hãy thường xuyên dùng mọi lời khẩn nguyện, nài xin mà cầu nguyện trong Thánh Linh để đạt các mục tiêu này. Hãy kiên trì, tỉnh thức và cầu nguyện cho tất cả các thánh đồ. 여기 하나님의 말씀을 가지라 전신 이제 하나님의 전신 갑주가 끝났습니다. 그 이후에 기도를 말씀하시죠. Sau khi nói về mọi khí giới thì Chúa nói đến cầu nguyện à? 이 기도는요 전신 갑주만큼 중요하다 이 말이에요. Ý nói rằng là cái việc mà cầu nguyện này nó quan trọng ngang như là Khí giới. 마귀를 대적할 수 있는 무기가 cái vũ khí mà mình có thể đối đầu được với ma quỷ ạ. 말씀뿐만 아니고 Không phải là chỉ bằng lời của Chúa ạ, 이 반드시 기도를 해야 되는 겁니다. mà mình nhất định cần phải có sự cầu nguyện nữa ạ. 예수님께서 마귀에게 시험 받으실 때 Khi mà Đức Chúa Giêsu bị ma quỷ thử thách ạ, 어떻게 이기셨습니까? Ngài đã chiến thắng bằng cách nào đây ạ? 말씀으로 마귀를 물리치셨죠. Ngài đã đẩy lùi ma quỷ bằng ngôi lời, đúng không ạ? 기록되었으되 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 Theo như đã phán, theo như đã phán, theo như đã phán. 말씀으로 마귀의 시험을 이기신 겁니다. Chúa đã chiến thắng cái thử thách của ma quỷ bằng lời của Chúa. 그런데 그 시험 받기 전에요. Nhưng mà trước khi mà bị thử thách như vậy 40일 동안 광야에 계셨습니다. Ngài đã ở trong hoang mạc trong 40 ngày 40일 동안 금식하셨습니다. Ngài đã kiêng ăn trong hoang mạc trong suốt 40 ngày 예수님이 광야에서 뭘 하셨을까요? Lúc đấy trong hoang mạc thì Đức Chúa Giêsu đã làm gì ạ? 뭐 하셨을까요? Ngài đã làm gì ạ? 기도하셨지 않겠습니까? Chẳng phải là Ngài đã cầu nguyện hay sao ạ? 예수님은 기도하셨을 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện, có lẽ đã cầu nguyện ạ. 이 성경에는 예수님이 기도하시는 많은 모습들이 기록돼 있죠. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nói nhiều đến hình ảnh mà Đức Chúa Giêsu cầu nguyện, đúng không ạ? 제자들도 예수님이 기도하시는 모습을 많이 목격했을 겁니다. Có lẽ là các môn đồ cũng đã chứng kiến nhiều về hình ảnh Đức Chúa Giêsu cầu nguyện ạ. 예수님은 아침에 일어나서 먼저 기도하셨어요. Buổi sáng thức dậy, Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện trước tiên ạ. 한적한 곳으로 가셨습니다. Ngài đã đi đến một nơi thanh tịnh để cầu nguyện, đúng không ạ? 기도에 집중할 수 있는 장소를 찾으신 것이고 Ngài tìm đến một nơi để mình có thể tập trung vào việc cầu nguyện ạ. 기도할 수 있는 시간을 정하신 겁니다. Ngài cũng định ra thời gian để mình cầu nguyện ạ. 그리고 예수님은 중요한 일이 있을 때마다 Và mỗi khi mà có chuyện gì quan trọng 간절히 기도하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện một cách rất khao khát ạ. 12 사도를 부르시기 전에 Trước khi mà Ngài kêu gọi 12 môn đồ 밤새도록 기도하셨다라고 하는 기록을 볼 수 있습니다. có thể mình thấy được cái ghi chép rằng Ngài đã cầu nguyện thâu đêm ạ. 십자가를 앞두고서는 Trước hình phạt thập tự giá
땀방울이 핏방울이 되도록 간절히 기도하셨습니다. Ngài đã cầu nguyện khao khát đến mức những giọt mồ hôi đã biến thành những giọt máu à? 그 예수님의 삶은요, 기도의 삶이죠. Đời sống của Đức Chúa Giêsu chính là đời sống cầu nguyện đúng không ạ? 그래서 우리 기도 생활은요, 너무 중요한 것입니다. Bởi vậy nên cái đời sống cầu nguyện của chúng ta là một đời sống rất quan trọng ạ. 데살로니가전서 5장에 보면 쉬지 말고 기도하라는 말씀이 있죠. Ở trong sách Thessalonica nhất thì có nói rằng là hãy cầu nguyện không thôi đúng không ạ? 쉬지 말고 기도하라. Cầu nguyện không thôi à? 어떻게 하면 쉬지 말고 기도할 수 있을까요? Làm thế nào mà có thể cầu nguyện không thôi được à? 쉬지 말고 기도할 수 있습니까? Mình có thể nào mà cầu nguyện không ngừng nghỉ, không thôi được không ạ? 밥도 먹어야 되고 Mình cũng phải ăn cơm chứ ạ? 공부도 해야 되고 Cũng phải học ạ? 돈도 벌어야 Cũng phải 되는데 kiếm tiền ạ? 이것은 기도의 의미를 말하고 있는 거죠. Đây là đang nói về ý nghĩa của việc cầu nguyện à? 기도라는 것은 우리가 뭐 눈 감고 무릎 꿇고 하는 것도 기도죠. Cái việc mà chúng ta nhắm mắt, quỳ gối xuống, chắp tay lại, đó cũng là việc cầu nguyện đúng không ạ? 기도라는 행위 자체는 Cái hành động cầu nguyện à? 하나님을 의지하는 행위입니다. Chính cái hành động cầu nguyện đó là cái hành động mà chúng ta dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 기도는 하나님을 믿지 않고는 기도할 수 없습니다. Nếu như chúng ta không tin vào Đức Chúa Trời, không tin tưởng Đức Chúa Trời thì không thể nào mà cầu nguyện được ạ. 하나님을 의지하는 사람이 아니면 기도할 수 없습니다. Nếu như không phải là người dựa dẫm vào Đức Chúa Trời thì không thể nào cầu nguyện được đâu ạ. 뭐하러 기도하겠어요? 자기가 해버리지. Thì cầu nguyện làm gì ạ? Bản thân tự làm luôn chứ ạ. 기도는요, 하나님을 높이는 행위예요. Cái việc mà cầu nguyện chính là việc làm mà tôn cao Đức Chúa Trời ạ. 하나님, 저는 피조물입니다. Đức Chúa Trời ơi, con là một tạo vật thôi ạ. 또 하나님의 도움이 없이는 nếu 제가 như 살 không- 수 없습니다. Nếu như không có sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời thì con không có thể sống được. 저는 하나님의 도우심이 필요합니다. Đức Chúa Trời ơi, con cần sự giúp đỡ của Ngài. 예. 그 기도하고 있는 모습 자체가 그것을 의미하는 거예요. Ở đây là đang ý chỉ về chính cái hình ảnh cầu nguyện như vậy ạ. 그래서 쉬지 말고 기도하라. Hãy cầu nguyện không thôi. 쉬지 말고 하나님을 의지하는 삶을 살아가는 겁니다. Có nghĩa là mình hãy sống cái đời sống dựa dẫm vào Đức Chúa Trời không ngừng nghỉ ạ. 예. 그래서 기도하는 사람은요, Bởi vậy nên người nào cầu nguyện ạ 범사를 하나님께 맡기죠. thì sẽ giao phó cho Đức Chúa Trời trong mọi hoàn cảnh ạ. 예. 그리고 하나님이 갈 길을, 나의 갈 길을 알려주시기를 원합니다. Và muốn Đức Chúa Trời cho mình biết con đường mà mình phải đi ạ. 그리고 나의 생각과 나의 기준으로 살아가기보다는 Và so với cái việc là sống với suy nghĩ và tiêu chuẩn của mình ạ, 하나님의 뜻과 하나님의 기준으로 살기를 원하는 거예요. mà muốn sống theo ý muốn và tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님 말씀 순종하기를 원하기 때문에 기도하는 겁니다. Và vì muốn vâng phục Đức Chúa Trời nên mới cầu nguyện ạ. 이 기도는요, 하나님과 100% 연결되어 있는 행위죠. Cái việc cầu nguyện đó là hành vi liên kết với Đức Chúa Trời 100% ạ. 베드로 전서를 한번 보시죠. Chúng ta cũng mở sách Phi-rơ nhất ạ. 베드로 전서 Phi-rơ nhất ạ. 베드로 전서 3장입니다. Phi-rơ nhất đoạn 3. 3장 7절 Đoạn 3 câu 7 ạ. 남편된 자들아 이와 같이 지식을 따라 너희 아내와 동거하고 저는 더 연약한 그릇이요 또 생명의 은혜를 유업으로 함께 받을 자로 알아 귀히 여기라 이는 너희 기도가 막히지 아니하게 하려 함이라. Những người làm chồng cũng vậy, hãy tỏ ra hiểu biết khi chung sống với vợ mình, quý trọng vợ như phái yếu hơn, vì họ sẽ cùng anh em thừa hưởng ân điển sự sống, để không có điều gì ngăn trở sự cầu nguyện của anh em. 여기 남편과 아내 관계를 말씀하시면서 Trong khi Chúa nói về mối quan hệ giữa vợ với chồng 이 남편과 아내 관계에 문제가 생겼을 때 nếu như trong trường hợp mà mối quan hệ giữa vợ với chồng mà xảy ra vấn đề 기도가 막히잖아요. thì sẽ khiến cho lời cầu nguyện bị ngăn trở đúng không ạ? 기도가 막힐 수 있습니다. Lời cầu nguyện của chúng ta có thể bị ngăn trở ạ. 하나님하고의 관계에 문제가 생길 수 있다는 거예요. Tức là mối quan hệ của chúng ta với Đức Chúa Trời có thể xảy ra vấn đề ạ. 언제요? Khi nào ạ? 인간관계에 문제가 있을 때. Khi mà mình có mối quan hệ giữa khi mà mình có vấn đề trong mối quan hệ giữa con người với nhau ạ. 우리가 쉬지 말고 기도할 수 있으려면은 Để chúng ta có thể mà cầu nguyện không thôi à, 하나님 앞에서 바르게 사는 것이 필요합니다. thì chúng ta cần phải sống một đời sống đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời ạ.
이 바르게 살지 않고는 하나님께 기도할 수가 없어요. Nếu như không sống đúng đắn thì không có thể nào mà 기도할 수 없습니다. thì không thể nào mà cầu nguyện được à? 시편 66편에 보면은 Ở trong sách Thi Thiên đoạn là 66 à? 우리 마음에 죄악을 품으면 하나님이 기도를 듣지 않는다라는 말씀을 하고 계셔요. Ở trong đó thì có nói rằng ạ, Đức Chúa Trời không nếu như mà lòng chúng ta hướng đến điều ác thì Đức Chúa Trời chẳng quan tâm ạ, Đức Chúa Trời không lắng nghe ạ. 그 말씀은 사실이죠. Lời Kinh Thánh đó là sự thật đúng không ạ? 우리 마음에 합당치 못한 것이 있으면 Nếu như trong tấm lòng của chúng ta có điều mà không có đúng đắn ạ, 이 기도가 안 돼요. thì không có thể cầu nguyện được ạ. 그죠? Đúng không ạ? 가족들끼리 Giữa gia đình với nhau ạ, 다퉜습니다. xảy ra tranh cãi ạ, 기도가 되던가요? thì liệu rằng lời cầu nguyện của mình có được không ạ? 기도가 안 돼요. Không cầu nguyện nổi ạ. 마음이 기도할 수가 없어요, 도저히. Lúc đó trong tấm lòng của mình không thể nào mà cầu nguyện nổi ạ. 그러니까 기도가 막힌다는 것은 Cái việc mà ngăn trở cầu nguyện ạ, 두 가지 의미가 되겠죠. nó có hai ý nghĩa ạ. 자기 스스로가 기도하기에 합당치 않아서 기도를 할 수 없는 그런 상태를 말하는 것이고, Đó, thứ nhất là nói về cái trạng thái là tự bản thân mình khiến cho mình không có một cái đời sống đúng đắn để có thể cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 또 하나는 기도를 해도 하나님이 듣지 않으신다는 의미겠죠. Và cái thứ hai có thể là ý nghĩa là cho dù mình cầu nguyện nhưng mà Đức Chúa Trời lại không lắng nghe ạ. 그래서 우리가 합당하게 살지 않으면 기도가 안 됩니다. Bởi vậy nên nếu như mà chúng ta không có một đời sống đúng đắn thì không có thể cầu nguyện được ạ. 그래서 기도는 우리를 거룩하게 만들어주는 도구가 돼요. Cầu nguyện chính là cái công cụ để cho chúng ta có thể có một đời sống thánh khiết ạ. 왜냐면 기도 생활 반드시 해야 되거든요. Bởi vì mình nhất định phải có cái đời sống cầu nguyện ạ. 그런데 합당치가 않으면 기도가 안 되는 Nhưng 거예요. mà nếu như mà mình không sống đúng đắn thì lại không có thể cầu nguyện được ạ. 그래서 내가 기도를 하기 위해서는 Vì thế nên để cho mình có thể cầu nguyện ạ, 먼저 합당한 삶이 되어야 됩니다. thì trước tiên là mình cần phải có một cái đời sống đúng đắn ạ. 그래서 이 어떤 문제가 있을 때 그 문제를 잘 해결하셔야 돼요. Khi mà có vấn đề nào đó thì mình phải giải quyết cái vấn đề đó thật tốt đã. 마태복음 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Matthew ạ. 마태복음 Matthew 5장입니다. đoạn 5 ạ. 마태복음 5장 23절입니다. Matthew đoạn 5 câu 23. 그러므로 예물을 제단에 드리다가 거기서 내 형제에게 원망 들을 만한 일이 있는 줄 생각나거든. Vì vậy khi con đem lễ vật dâng nơi bàn thờ mà chợt nhớ người anh em mình đang có điều gì nghịch với mình, 예물을 제단 앞에 두고 먼저 가서 형제와 화목하고 그 후에 와서 예물을 드리라. hãy để lễ vật trước bàn thờ, trở về hòa giải với anh em trước đã, rồi hãy đến dâng tế lễ. 예, 하나님하고의 관계, 예물을 드리는 행위는 하나님하고의 관계를 이야기하잖아요. Cái việc mà dâng lễ vật lên cho Đức Chúa Trời là chỉ về mối quan hệ với Đức Chúa Trời ạ. 예. 그런데 Tuy nhiên ạ, 형제 간의 관계를 정리하지 않으면 nếu như mà mình không có chỉnh lý lại đời sống, mối quan hệ giữa mình với lại anh em, 하나님하고의 관계에 문제가 생긴다라는 거죠. thì nó có thể phát sinh vấn đề với mối quan hệ với Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그러니까 혼자 신앙생활 할 수 없어요. Mình không thể nào mà thực hiện đời sống đức tin một mình được ạ. 야, 나는 형제자매랑 사이가 안 좋은데 Mối quan hệ của tôi với anh chị em không có tốt, 하나님하고 관계가 좋다. nhưng mà mối quan hệ của tôi với Đức Chúa Trời vẫn tốt. 그렇게 될 수 없다라는 거예요. Không thể như vậy ạ. 그래서 어떤 문제가 있을 때 Vì khi mà mình có vấn đề nào đó, 그것을 해결해야 됩니다. mình phải giải quyết vấn đề đó ạ. 그러니까 일단은 죄를 지으면 안 돼요. Đầu tiên là mình không được phạm tội ạ. 인간관계 속에서 Trong mối quan hệ con người với nhau ạ. 우리 양심이 알지 않습니까? Chẳng phải là 하나님 lương 앞에 tâm của chúng ta cũng nhận biết trước mặt Đức Chúa Trời hay sao ạ? 어떤 게 죄고 어떤 게 죄가 아니라는 것을 우리가 잘 알고 있습니다. Chúng ta cũng biết rõ rằng cái nào là tội, cái nào không phải là tội ạ. 사울과 다윗이 오랜 기간 문제가 있지 않았습니까? Chẳng phải là Saul đã có vấn đề trong một thời gian dài với David hay sao ạ? 사울이 잘못한 거죠, 그죠? Là Saul đã làm sai đúng không ạ? 근데 그 잘못을 하게 되면 망하는 거예요, 결국에는. Nhưng mà cuối cùng sau cái việc làm sai đó thì là dẫn đến cái sự diệt vong ạ. 하나님하고의 관계가 사울은 좋지 않았습니다. Mối quan hệ giữa Đức Chúa Trời với Saul đã không tốt ạ. 다윗은 어려움이 있었지만
하나님과의 관계를 계속 유지했죠. 잘 유지했습니다. Còn mặc dù David thì đã gặp phải hoàn cảnh khó khăn nhưng mà đã luôn duy trì được mối quan hệ với Đức Chúa Trời tốt, đúng không ạ? 사울의 삶은 자기 생각과 자기 기준을 가지고 하는 삶이었어요. Đời sống của Saul là đời sống mang theo cái suy nghĩ và cái cách thức của bản thân mà sống ạ. 다윗은요, Còn David 하나님 뜻대로 살아가기 위해서 노력했습니다. David đã nỗ lực để sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 이 사울이 사람을 불러 모을 때도요, Kể cả khi mà Saul kêu gọi mọi người 힘 있는 사람들을 불러 모았습니다. ông đã kêu gọi những người có sức mạnh đến 자기가 원하는 사람 다 불러 모은 겁니다. Ông đã gom tất cả những người mà mình muốn đến 그 기준은 지극히 인간적인 거예요. Cái tiêu chuẩn đó, cái cách thức đó nó rất là mang tính con người 그런데 다윗은 Nhưng mà cuối cùng David 하나님이 사람들을 모아 주셨어요. đã gom những người của Đức Chúa Trời lại 그 차이입니다. Đó là sự khác biệt 한번 찾아볼까요? Chúng ta cùng tìm 사무엘상 20장 Samuel nhất đoạn 20 사무엘상 14장 먼저 보시죠. Chúng ta xem Samuel nhất đoạn 14 trước đi 사무엘상 14장 Samuel nhất đoạn 14 52절입니다. câu 52 사울의 사는 날 동안에 블레셋 사람과 큰 싸움이 있었으므로 사울이 힘 있는 자나 용맹 있는 자를 보면 그들을 불러 모았더라. Suốt đời Saul luôn có chiến tranh khốc liệt với người Philippines. Mỗi khi thấy người nào mạnh mẽ và gan dạ thì Saul chiêu mộ cho mình. 예. 그런데 다윗은 어떻게 했습니까? Nhưng mà David thì thế nào 다윗은 David 22장 보시죠. Chúng ta xem câu đoạn 22 22장 Đoạn 22 2절입니다. câu 2 환난당한 모든 자와 빚진 자와 마음이 원통한 자가 다 그에게 모였고 그는 그 장관이 되었는데 Tất cả những người cùng khốn nợ nần bất mãn đều quy tụ quanh ông và ông trở thành thủ lĩnh của họ. Có khoảng 400 người theo ông. 이것은 하나님이 모아주신 거예요. Đây là điều trời đã gom lại cho. 그래서 인간관계 역시 이거 인위적으로 하시면 안 되는 겁니다. 그렇죠? 인간의 방법으로, 인간의 뭐 quan hệ? 기준과 생각으로 Mối quan hệ của con người không phải là mình làm bằng những cái mang tính con người, những cái mang tính thể xác cả. 그러니까 그리스도인의 인간관계라는 것은 Mối quan hệ con người của Cơ Đốc nhân 하나님께 가까이 가는 거예요. là làm để gần gũi với Đức Trời 내가 하나님 앞에서 하나님께 더 나아갈 때 Khi mà mình càng tiến gần với Đức Trời hơn 하나님이 나에게 사람들을 주시는 겁니다. Đức Chúa Trời lúc này sẽ ban cho chúng ta con người 우리 함께 교제할 수 있는 사람들 주시고 Ngài ban cho chúng ta những người mà chúng ta có thể thông công 또 전도할 수 있는 사람도 보여주시는 거예요. Và cho chúng ta thấy những người mà mình có thể truyền giảng 그래서 중요한 것은 내가 하나님께 나아가는 게 중요한 거예요. Vì thế nên cái quan trọng ở đây là mình tiến đến trước Đức Chúa Trời 그런데 그것이 없이 Nhưng nếu như không có những điều đó 하나님께 나아가는 것이 없이 mình không có cái việc đến với Đức Chúa Trời 사람을 사귄다면 mà kết bạn với con người 사울처럼 될 수가 있는 거예요. thì mình có thể trở nên giống như Saul 하나님의 뜻과 기준으로 우리는 판단할 수 있어야 됩니다. Mình phải có cái sự phán đoán theo ý muốn và kế hoạch của Đức Chúa Trời 요나단이 훌륭한 사람이죠. Jonathan là một người tuyệt vời đúng không 그렇죠? 다윗하고 정말 각별한 사이입니다. Ông có mối quan hệ rất gần gũi thân thiết với David 그런데 이 요나단이 Thế nhưng Jonathan 끝까지 사울하고 같이 있었어요. Jonathan thì đã ở cùng với lại Saul đến cùng 왜 그랬을까요? Tại vì sao lại như vậy 요나단은 몰랐습니다. Jonathan thì không biết 하나님과 사울이 함께하지 않는다는 것을 요나단 몰랐어요. Jonathan không biết được rằng Đức Chúa Trời đã lìa bỏ Saul và không còn ở với Saul. 사무엘상 20장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Samuel nhất đoạn 20 20장 Đoạn 20 13절 câu 13 그러나 만일 내 부친이 너를 해하려 하거든 내가 이 일을 내게 알게 하여 너를 보내어 평안히 가게 하지 아니하면
여호와께서 나 요나단에게 벌을 내리시고 또 내리시기를 원하노라. 여호와께서 내 부친과 함께 하신 것 같이 너와 함께 하시기를 원하노니. Còn nếu cha tôi quyết lòng hại anh, tôi sẽ cho anh hay trước, bảo anh đi và anh sẽ bình an. Nếu không, nguyện Đức Giê-hô-va phạt Jonathan cách nặng nề. Cầu xin Đức Giê-hô-va ở với anh như Ngài đã ở với cha tôi. 네. 이 요나단의 생각은요. Suy nghĩ của Jonathan 이 하나님이 사울과 함께 하신다라고 여전히 생각한 겁니다. là ông vẫn nghĩ là Đức Trời ở cùng với lại Saul à. 예. 이게 참 실수죠. Đây chính là sai sót đúng không ạ? 그래서 결국에 사울이 전쟁에서 망할 때 같이 망하지 않습니까? Vì thế nên chẳng phải là Jonathan đã bị tiêu diệt trong cái lúc mà Saul bị tiêu diệt trong chiến tranh hay sao ạ? 그래서 이 우리가 기도 생활이 잘 되려면은 Để đời sống cầu nguyện của chúng ta được tốt 이 여러 가지 그 인간적인 그런 죄들을 좀 버려야 돼요. chúng ta phải bỏ đi những cái tội lỗi. mang tính thế gian đi ạ. 잘못된 그런 우리가 명백하게 죄라는 거 알지 않습니까? Chẳng phải là chúng ta cũng có những cái biết rõ nó là tội lỗi hay sao ạ? 잘못된 행동이라는 거 알잖아요. Mình 스스로. biết được rằng tự mình cũng biết được rằng đó là những hành động sai ạ. 예, 그런 것들을 버려야 돼요. Những cái đó mình phải bỏ đi ạ. 그렇지 않고는 절대 기도가 될 수가 없습니다. Còn nếu không thì mình tuyệt đối không có thể cầu nguyện nổi ạ. 사울이 이런 상태로 하나님과 교제하지 못했어요. Với cái trạng thái này, Saul đã không có thể cầu nguyện với Đức Trời ạ. 이해되십니까? Mọi người hiểu không ạ? 그래서 이 기도 생활을 우리가 힘쓸 때 우리의 삶이 경건하게 바뀝니다. Khi mà chúng ta gắng sức trong đời sống cầu nguyện thì đời sống của chúng ta sẽ trở nên tin kính nữa, kiên cố nữa. 이 기도는요, 뭐 생각으로만 하는 것은 아니죠. Cầu nguyện không phải là chỉ bằng suy nghĩ không ạ? 또 기도만 한다고 이루어지는 것도 아닙니다. Và cũng không phải là mình chỉ cầu nguyện không là mọi thứ nó sẽ được thực hiện ạ. 기도하는 사람은 행함이 있어야 되겠죠. Người mà cầu nguyện thì phải có cả hành động nữa đúng không ạ? 학생이 기도만 한다고 해서 좋은 성적이 나오나요? Có phải là học sinh chỉ cần cầu nguyện không thôi thì sẽ có một kết quả học tập tốt không ạ? 아닙니다. Không đâu ạ. 내가 열심히 공부하는 가운데 기도할 때 하나님도 도와주시죠. Trong khi mà mình vừa học chăm chỉ và vừa cầu nguyện thì Đức Trời sẽ giúp đỡ ạ. 예, 어떤 이단 종파에서는 병원에 안 가고 기도만 한다고 그래요. Thấy bảo là có một giáo phái tà giáo này không có khi mà bị bệnh thì không có đi viện mà chỉ cầu nguyện không ạ. 예, 그런 것 보셨죠? Mọi người cũng đã từng thấy như vậy rồi đúng không ạ? 약도 안 먹고 아, không uống 의사도 thuốc. 만나지 않고 Cũng không gặp bác sĩ 기도만 하는 거예요. mà chỉ cầu nguyện không thôi ạ. 그러다 죽었어요. Và rồi cuối cùng là chết ạ. 그런 사람들이 있습니다. Cũng có những người như vậy đấy ạ. 그것은 하나님의 방법이 아니죠. Đó không phải là phương thức của Đức Trời đúng không ạ? 예, 약을 누가 만드셨습니까? Ai là người đã làm ra thuốc ạ? 하나님 만들어 주신 거예요. Là Đức Trời đã cho làm ra đúng không ạ? 약의 재료가 자연에서 나오는 거잖아요. Chẳng phải là những cái nguyên liệu, vật liệu để tạo ra thuốc đều là đến từ tự nhiên hay sao ạ? 하나님 만들어 주신 거예요. Những cái đó đều là Đức Trời đã làm ra. 그러니까 기도하는 사람은 자기가 최선을 다해서 행할 필요가 있습니다. Những người mà cầu nguyện thì cũng cần phải có việc làm là cố gắng hết sức mình có thể ạ. 하나님도 일하시지만 나도 일해야 되는 거예요. Mặc dù Đức Trời cũng làm việc nhưng mình cũng phải làm việc ạ. 그게 기도하는 사람의 마땅한 자세죠. Đó chính là tư thế đúng đắn của người đang cầu nguyện ạ. 전도하는 것도 마찬가지입니다. Kể cả đối với việc truyền giảng cũng vậy ạ. 예, 마땅히 기도해야 되겠지만 Mặc dù là mình đương nhiên phải cầu nguyện ạ. 실제 입을 열지 않으면 전도가 되겠어요? Nhưng nếu như mà thực tế mình không có mở miệng nói với người đấy thì có truyền giảng được không ạ? 전도하면서 기도하면서 같이 하는 겁니다. Mà mình phải đồng thời vừa làm và vừa cầu nguyện ạ. 내가 할 수 있는 일에 최선을 다하고 있을 때 하나님도 도와주시죠. Khi mà mình làm hết sức mình có thể ạ thì Đức Trời trong lúc đó cũng giúp đỡ ạ. 그리고 시간과 장소를 정해서 기도하면 더 좋겠죠. Và nếu như mà mình định ra thời gian cũng như địa điểm để cầu nguyện thì tốt đúng không ạ? 사도행전 3장에 보시면은 Chúng ta cùng mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 3. 사도행전 3장에 Công vụ các sứ đồ đoạn 3. 사도행전 3장 1절 Công vụ các sứ đồ đoạn 3 câu 1 à. 제9시 기도 시간에 베드로와 요한이 성전에 올라갈새 Bấy giờ Phi-rơ và Giăng cùng lên đền thờ vào buổi sáng cầu nguyện 3 giờ chiều. 기도 시간이 있었다는 거죠.
Ở đây có nghĩa là họ đã có thời gian riêng để cầu nguyện đúng không 그래서 ạ? 사도들도 이 시간을 정해서 Các sứ đồ cũng đã định ra thời gian để cầu nguyện, 기도할 수 있는 곳에 가서 đi đến nơi có thể cầu nguyện 예, 충분하게 기도를 했습니다. và đã cầu nguyện một cách đầy đủ ở đó ạ. 우리도 기도할 수 있는 장소와 시간이 있으면 참 좋겠죠. Nếu như chúng ta cũng có thời gian, địa điểm để cầu nguyện thì tốt đúng không ạ? 그 좋은 장소라는 것은 Địa điểm tốt ở đây ạ. 내가 기도할 때 방해받지 않는 그런 장소겠죠. Đó là cái địa điểm, đó sẽ là cái địa điểm mà khi mình cầu nguyện mà không có cái sự ngăn trở nào ạ. 예, 그래서 우리 교회당에 와서 기도하는 것도 좋겠죠. Cái việc mà mình đến nhà hội thánh cầu nguyện cũng tốt đúng không ạ? 예, 모임 있을 때 Mỗi khi mà có nhóm 조금 일찍 와서 mình đến sớm hơn một chút. 조용하잖아요, 그죠? Đến đây để cầu nguyện thì yên tĩnh đúng không ạ? 기도의 시간을 갖는 것이 너무 좋을 것 같아요. Cái việc mà mình đem theo một cái thời gian riêng để cầu nguyện đó là điều rất tốt ạ. 이 사도행전에 사도들이 기도할 때마다 하나님의 역사가 나타나는 것을 볼 수가 있습니다. Ở trong sách Công vụ các sứ đồ chúng ta có thể thấy là mỗi khi các sứ đồ cầu nguyện thì công việc của Đức Chúa Trời đều được xảy ra. 여기 3장 1절에도 Ở trong đoạn 3 câu 1 ở đây cũng vậy ạ. 이 베드로와 요한이 기도하러 갈 때 Khi mà Phi-rơ và Giăng đi cầu nguyện 여기 앉은뱅이를 만나잖아요. họ đã gặp người què đúng không ạ? 그래서 그 사람이 고침을 받는 그 역사가 일어나고 Và đã xảy ra một công việc đó là người què này được chữa lành ạ. 그리고 사도행전 10장에 고넬료를 만날 때에도 Và kể cả trong đoạn 10, Công vụ các sứ đồ đoạn 10 khi mà họ gặp một người tên là Cọt-nây 고넬료가 기도할 때 Khi mà Cọt-nây cầu nguyện 그리고 베드로가 기도할 때 và khi mà Phi-rơ cầu nguyện 그 하나님의 음성을 듣게 되고 họ đã được nghe thấy âm thanh của Đức Chúa Trời 그 고넬료가 구원받는 역사까지 연결됐다라는 và 겁니다. được liên kết đến tận cả cái công việc đó là Cọt-nây nhận sự cứu rỗi 그러니까 모든 이 신앙의 역사는 mọi 기도 없이는 될 수가 없어요. mọi những công việc công tác lịch sử của đức tin không có sự cầu nguyện thì không thành được 그래서 과거의 사람들은 많은 시간을 기도했습니다. Những người ở trong quá khứ họ đã dành ra rất nhiều thời gian để cầu nguyện 감리교를 창시한 요한 웨슬레도 hay kể cả rằng Wesley là người đã sáng lập ra giám lý giáo 새벽 4시에 일어나서 2시간씩 꼭 기도했대요. Thế bảo là ông đã dậy vào mỗi sáng sớm vào lúc 4 giờ và mỗi ngày đều cầu nguyện 2 tiếng 마틴 루터도 마찬가지입니다. Martin Luther cũng vậy 참 과거에는요, 이 휴대폰이 없어서 참 좋았을 것 같아요. Trong quá khứ ngày xưa thì chưa có điện thoại nên có lẽ lúc đấy rất là tốt 지금 우리 시대는 핸드폰 때문에 Thời đại của chúng ta bây giờ vì có cái điện thoại 시간이 없어요. 기도할 시간이 없어요. nên là con người ta không có thời gian để cầu nguyện 그렇죠? Đúng không ạ? 핸드폰이 우리 시간을 많이 뺏어가죠. Điện thoại thì nó cướp nhiều thời gian của chúng ta đúng 그 không ạ? 안에 이제 재밌는 게 많으니까 Vì trong đó có rất là nhiều những cái thú vui 일할 것도 많고 재밌는 것도 많고. Có nhiều cái để mình làm việc, có nhiều cái mà mình thấy vui thích 그러니까 이 과거의 사람들은 Còn những người ngày xưa 그런 게 없으니까 시간이 많잖아요. không có những cái như vậy nên là có dư nhiều thời gian đúng không ạ? 뭐 하겠어요? Như vậy thì họ sẽ dùng thời gian đó để làm gì 기도하겠죠. Họ sẽ cầu nguyện đúng không ạ? 그러니까 기도하기에 더 좋은 환경이었을 겁니다. Bởi vậy nên có lẽ ngày xưa là cái điều kiện hoàn cảnh tốt hơn trong việc cầu nguyện 우리도 어떻게든 이 기도하기에 힘써야 되거든요. Dù thế nào đi nữa thì chúng ta cũng phải gắng sức vào trong việc cầu nguyện 기도는 하늘 문을 여는 열쇠라고 했습니다. Lời cầu nguyện được nói là chìa khóa để mở cánh cửa ở trên trời 하늘 문을 열면 하나님의 능력이 내려오죠. Cánh cửa trời mà được mở ra thì quyền năng của Đức Chúa Trời sẽ được giáng xuống đúng không ạ? 그만큼 기도가 중요하다 이 말이에요. Ý nói rằng sự cầu nguyện là điều quan trọng đến như vậy 기도는 하나님과 직접 통화할 수 있는 직통 루트입니다. Lời cầu nguyện chính là cái lối để mình có thể điện thoại nói chuyện với Đức Chúa Trời một cách trực tiếp 우리가 기도하면은 하나님 들으시거든요. Khi mà chúng ta cầu nguyện thì Đức Chúa Trời lắng nghe 우리가 누군가한테 전화하면은 Khi mà chúng ta gọi điện cho một ai đó 그 사람 받잖아요. thì người đó nhận máy đúng không ạ? 받아서 필요한 대화를 나눌 수가 있죠. Người đó nhận máy xong thì chúng ta có thể chia sẻ những nội dung cần thiết đúng không ạ? 마찬가지입니다. Cũng tương tự như vậy 기도가 그렇습니다. Lời cầu nguyện của chúng ta là như vậy 우리가 기도하면 하나님 들으셔요. Khi chúng ta cầu nguyện thì Đức Chúa Trời lắng nghe 이게 그리스도인의 특권입니다. Đây chính là đặc quyền của cơ đốc nhân 구원받은 사람이 아니라면은 하나님이 듣지 않으십니다. Nếu như không phải là người đã nhận được sự cứu rỗi thì Đức Chúa Trời sẽ không lắng nghe lời cầu nguyện
구원받은 사람의 기도만 들으신 거예요. Đức Chúa Trời chỉ lắng nghe lời cầu nguyện của người đã nhận được sự cứu rỗi à? 하나님은 우리가 기도하길 원하시죠. Đức Chúa Trời muốn chúng ta cầu nguyện đúng không ạ? 자녀들이 부모에게 와서 자기의 이야기를 하는 것 부모 기뻐합니다. Ba mẹ rất vui khi mà con cái đến với ba mẹ và chia sẻ nói chuyện với ba mẹ đúng không ạ? 귀찮아하지 않습니다. Ba mẹ chứ không có thấy cái việc đó là phiền à? 네. 그게 기쁨이죠. Mà đấy là niềm vui của ba mẹ đúng không ạ? 하나님도 마찬가지예요. Đức Chúa Trời cũng vậy à? 하나님이 우리의 기도를 듣기 원하십니다. Đức Chúa Trời muốn lắng nghe lời cầu nguyện của chúng ta. 네. 기도를 하라고 하셨습니다. Chúa đã nói là hãy cầu nguyện à? 주님이 우리의 필요를 다 아시지만 Mặc dù Chúa biết mọi cần thiết của chúng ta, 네. 기도할 때 주신다고 하셨습니다. Chúa đã nói khi mà chúng ta cầu nguyện thì Chúa ban cho ạ. 요한복음 14장 14절에 보면은 Ở trong sách Giăng đoạn 14 câu 14 à, 찾아보시죠. chúng ta cùng tìm ạ. 요한복음 14장 Giăng đoạn 14 14절 câu 14 à. 같이 읽어보실까요? Chúng ta cùng đọc ạ. 내 Nếu các con 이름으로 nhân danh ta 무엇이든지 cầu 내게 xin bất cứ 구하면 điều gì, 내가 ta sẽ làm cho. 시행하리라. 예. 약속이죠. Đây là lời hứa đúng không ạ? 네, 우리가 주님의 이름으로 기도를 합니다. Chúng ta cầu nguyện nhân danh Chúa 그리고 하나님은 기도를 통해서 역사하신다고 và 약속하셨어요. Đức Chúa Trời đã hứa là Đức Chúa Trời sẽ làm việc thông qua lời cầu nguyện này. 그래서 기도는 하늘 문을 여는 열쇠와 같은 겁니다. Và vậy nên lời cầu nguyện giống như chìa khóa để mở cửa trời à? 기도하지 않으면 Nếu như không cầu nguyện à, 하나님이 빨리 안 주실 거예요. thì Đức Chúa Trời sẽ không ban cho nhanh đâu ạ. 부모가요, 자녀의 필요를 다 알고 있습니다. Ba mẹ thì biết hết những nhu cầu của con cái à. 그런데 자녀가 구하기 전에 모든 것을 다 준다면은 Nhưng mà nếu như ba mẹ ban hết cho con cái mình hết những cái điều đó trước khi mà con cái xin à, 그 자녀는 감사함을 알지 못할 겁니다. thì con cái sẽ không có biết cảm ơn à. 어떤 부자 아버지가요, Có một người cha giàu có à. 아들 통장에 매일 200만 동씩 넣어준다 생각해 보세요. Chúng ta hãy thử tưởng tượng suy nghĩ xem ạ. Có một người cha giàu có mỗi ngày đều gửi vào trong tài khoản của con trai mình 2 triệu ạ. 아들이 원하지 않는데, con- 구하지 않았는데 Con trai thì không có xin ba là gửi cho mình như vậy ạ. 매일매일 200만 동씩 넣어줬어요. Nhưng mà ba tự động là mỗi ngày đều gửi cho con 2 triệu ạ. 네. 그러면 그것을 처음에는 감사하게 여길지 몰라도 Cho dù có thể ban đầu là người con này sẽ cảm thấy biết ơn ạ. 나중에는 크게 감사하지 못할 겁니다. Nhưng mà sau này có lẽ là sẽ không có cảm ơn nhiều ạ. 당연한 것으로 여길 겁니다. Mà sẽ nghĩ rằng đó là điều đương nhiên ạ. 그리고 그 돈이 들어오지 않으면 원망할 수도 있어요. Và nếu như cái số tiền đó không được gửi vào nữa thì có thể là sẽ quay ra là oán trách ạ. 우리 하나님은 그렇게 하지 않으셨습니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời của chúng ta thì không có làm như vậy ạ. 구하는 자에게 주시는 겁니다. Ngài ban cho những ai cầu xin ạ. 그것도 합당하게 구하는 사람에게 주시는 겁니다. Và Chúa ban cho người nào cầu xin một cách đúng đắn và xứng đáng ạ. 에스겔 36장입니다. Chúng ta cùng mở sách Ê-xê-chiên đoạn 36 ạ. 에스겔 Ê-xê-chiên 36장 đoạn 36 ạ. 37절. Câu 37 ạ. 나 주 여호와가 말하노라. 그래도 이스라엘 족속이 이와 같이 자기들에게 이루어 주시기를 내게 구하여야 할지라. Chúa Giê-hô-va phán, ta còn muốn nhà Israel cầu xin ta để ta làm điều này cho, đó là ta sẽ làm cho dân số họ gia tăng như một bầy chiên. 그러니까 에스겔 36장은 이스라엘 땅이 회복될 것을 예언하는 말씀이에요. Sách Ê-xê-chiên đoạn 36 chính là những lời tiên tri về sự hồi phục của đất Israel ạ. 하나님은 말씀하신 것을 이루십니다. Đức Chúa Trời là đấng thực hiện lời của mình ạ. 36절 마지막 부분에 보면은 Ở trong phần cuối của câu 36 ạ. 나 여호와가 말하였으니 이루리라. Ta Đức Giê-hô-va đã phán và sẽ thực hiện điều đó. 네. 그런데 37절에 뭐라고 합니까? Nhưng ở trong câu 37 Chúa có nói gì ạ? 그래도 이스라엘 족속이
구하여야 할 것이다 이렇게 말씀하셨죠. Nhưng vậy ta vẫn muốn nhà Israel cầu xin ta để ta cứu họ. 예. 이스라엘 나라가 1948년에 나라가 독립했습니다. Đất nước Israel đã được độc lập vào năm 1948 ạ. 예. 그런데요, Tuy nhiên 예, 그 독립하기 50년 전부터 từ 50 năm trước khi mà họ tuyên bố độc lập 유대인들이 그 독립을 염원하고 정말 하나님께 간절히 부르짖었습니다. họ đã liên tục cầu nguyện, cầu xin Đức Chúa Trời khao khát về việc được độc lập 예. 그냥 이루어진 게 아니라 이 말이에요. Tức là không phải là đột ngột tự dưng họ lại được độc lập đâu 정말 간절히 원하는 사람들이 있었습니다. Mà đã có những người thực sự rất khao khát mong muốn điều này 우리도 마찬가지예요. Chúng ta cũng vậy 우리 가족들의 구원도 Kể cả sự cứu rỗi của gia đình chúng ta 우리가 기도해야 되는 거죠. chúng ta cũng phải cầu nguyện cho việc này 예. 누구보다 우리 주변의 사람들이 구원받기 바라시는 분은 하나님이십니다. Đấng mà mong muốn cho những người xung quanh chúng ta nhận sự cứu rỗi hơn ai hết, đó chính là Đức Chúa Trời 그러나 그것이 이루어지기 위해서는 Tuy nhiên để có thể làm ứng nghiệm thực hiện điều này 우리가 구하여야 되는 거예요. chúng ta phải cầu xin 그거 원하시는 겁니다. Chúa muốn điều đó. 그래서 간절히 기도하는 것이 필요해요. Bởi vậy nên là chúng ta cần phải cầu nguyện khao khát 예, 하나님은 반드시 역사하실 겁니다. Đức Chúa Trời nhất định sẽ làm việc 예, 그러나 우리가 구한다면은 Tuy nhiên nếu như mà chúng ta cầu xin tìm kiếm 더 힘있게 역사해 주실 거예요. thì Chúa sẽ làm việc một cách mạnh mẽ hơn 왜냐하면 주님이 원하시니까요. Vì đó là điều mà Chúa cũng muốn 그렇게 역사하기를 원하시는 겁니다. Ngài muốn làm việc như vậy 그래서 기도가 중요한 겁니다. Vì thế nên việc cầu nguyện là quan trọng 요한계시록에 보면 Ở trong sách Khải Huyền 이 향들이 하늘로 올라가는 모습을 성도들의 기도라고 ở 말씀하셨습니다. trong đó có nói là hương thơm bay lên chính là lời cầu nguyện của các tín hữu đúng không ạ? 이 성경에 보면은 이 성전에도 향을 피웠잖아요. 향단이 있잖아요. Ở trong đền thờ thì người ta cũng đã đốt hương đúng không ạ? 여러 가지 향들이 나옵니다. Ở trong đó có nói đến nhiều loại hương 출애굽기 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Xuất Ai Cập Ký 출애굽기 30장 Xuất Ai Cập Ký đoạn 30 34절 Câu 34 여호와께서 모세에게 이르시되 너는 소합향과 나감향과 풍자향의 향품을 취하고 그 향품을 유향의 석대 각기 동일한 중수로 하고 Đức Giê-hô-va lại phán với Môi-se hãy dùng các hương liệu như tô hiệp hương, loa yểm hương, phong chi hương và thanh nhũ hương với cân lượng bằng nhau. 예, 여기 이제 여러 가지 향들이 나오는데요. 특징들이 있습니다. Ở trong này có nói đến nhiều loại hương và nó có đặc trưng riêng 예, 향을 이제 기도로 우리가 교훈 받을 수가 있는데 Chúng ta có thể nhận được bài học ở đây là hương chính là nói về sự cầu nguyện 이 소합향이라는 것은요. Tô hiệp hương 이 저절로 나는 향입니다. Nó là cái loại hương tự tỏa ra, 예, tự tỏa 뭐 ra. 따로 이제 가공한 것이 만들어낸 게 아니라 Chứ không phải là phải là chế tác ra 저절로 올라오는 겁니다. mà nó là 향이. một cái mùi hương tự nhiên 그래서 이 기도가 여러 가지 종류가 있잖아요. Lời cầu nguyện thì có nhiều kiểu đúng không ạ? 저절로 올라오는 기도가 있어요. Có những lời cầu nguyện là tự trào dâng lên đúng không ạ? 주님의 은혜에 대한 그런 감사 같은 거. Những cái như là sự cảm tạ về ân điển của Chúa. 예. 예, 그런 것들이 이런 기도에 해당이 되겠죠. Những cái lời cầu nguyện như vậy thì được áp dụng ở đây 예, 디모데전서 2장 1절에 보시면 Ở trong sách Ti-mô-thê nhất đoạn 2 câu 15 내가 첫째로 권하노니 모든 사람을 위하여 간구와 기도와 도고와 감사를 하되. Nhưng điều đầu tiên nhất tôi nài xin anh em là hãy dùng lời cầu nguyện, khẩn xin, nài xin cho mọi người đúng không ạ? 간구와 기도와 도고와 감사. Hãy dùng lời cầu nguyện, khẩn xin, nài xin và cảm tạ. Và 다 기도의 종류죠. đây chính đều là những kiểu cầu nguyện đúng không ạ? 간구하는 것만 기도가 아니고요. Không phải là chỉ cái việc là tìm kiếm không, cầu xin không, đó là cầu nguyện 또 하나님 앞에 정말 감사함을 고하는 것, 그것도
기도잖아요. Cái việc mà mình tìm kiếm bằng sự cảm tạ đó cũng là cầu nguyện đúng không ạ? 하나님은 그런 기도를 듣기를 원하십니다. Đức Chúa Trời muốn lắng nghe lời cầu nguyện như vậy à? 네, 우리 감사할 게 참 많습니다. Có rất là nhiều cái để chúng ta phải cầu nguyện à? Cảm 우리가 tạ. 기도할 때마다 우리 구원에 대해서 감사할 수 있죠. Mỗi khi mà chúng ta nhớ đến sự cứu rỗi của mình, chúng ta cũng có thể cảm tạ đúng không ạ? 우리가 구원받은 것은 정말 평생토록 감사의 기도를 올릴 만한 제목입니다. Cái việc mà chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi, đó là cái đề mục để chúng ta có thể dâng lời cảm tạ cả đời à? 네, 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 또 우리가 오늘 하루를 살아가고 있는 것도 감사하죠. Và chúng ta cũng cảm tạ về việc là ngày hôm nay mình còn đang được sống đúng không ạ? 감사할 게 천지입니다. Có vô vàn những cái để chúng ta cảm tạ. 이 감사하는 사람은요 건강하게 된대요. Thấy bảo rằng những người mà có lòng cảm tạ thì khỏe mạnh ạ. 감사할 때요 이 뇌 속에서 좋은 것들이 만들어진답니다. Người ta nói rằng khi mà chúng ta có lòng biết ơn cảm tạ thì trong não bộ của chúng ta sẽ sản sinh ra những chất tốt à. 반대로 미워하고 Ngược lại nếu như mà mình có lòng ganh ghét, 불평하고 khó chịu, bất bình 안 좋은 것들이 만들어져요. thì não bộ của mình nó sẽ sản sinh những cái chất không tốt à. 진짜예요. Thực sự đấy à. 학자들이 그런 것들을 뇌파를 다 측정해 봤거든요. Các nhà khoa học thì họ đã đều đo sóng điện não qua những thí nghiệm như vậy à. 그래서 어떤 사람은요 감사한 거 100가지 적기 뭐 이런 거 하더라고요. Nên người ta cũng có làm những cái như là viết 100 điều cảm ơn. 가족들 이제 생일날 Vào cái ngày sinh nhật của gia đình 선물을 주는 거예요. thì bắt đầu là tặng quà. 부모님 생신인데 Và ngày đó là ngày gia đình sinh nhật của ba mẹ. 어머니에게 감사한 것, Viết những cái cảm ơn mẹ 아버지에게 감사한 것, và viết những cái cảm ơn ba. 그걸 뭐 100가지, 1000가지를 막 이렇게 크게 써가지고 Viết ra một cái tờ giấy lớn khoảng 100 cho đến 1000 cái 선물을 하더라고요. và sau đó là tặng ba mẹ cái món quà đấy à. 이게 감사한 것들을 찾는 거 이게 참 중요한 거잖아요. Cái việc mà tìm kiếm những điều cảm tạ đó là điều quan trọng đúng không ạ? 우리가 하나님께 감사할 것들이 얼마나 Có 많습니까? biết bao nhiêu những điều mà chúng ta phải dâng sự cảm tạ lên Đức Chúa Trời ạ. 그것을 입으로 하나님께 고백하는 거 그게 감사의 기도죠. Cái việc mà chúng ta bộc bạch điều đó bằng môi miệng đó chính là lời cầu nguyện cảm tạ đúng không ạ? 예, 감사한 마음이 있는 것하고 감사의 기도를 드리는 것하고 다른 겁니다. Cái việc mà mình có lòng cảm tạ và dâng lời cầu nguyện cảm tạ đó là hai cái khác nhau à? 그렇죠? Đúng không ạ? 예. 성경은 기도하라 그런 거예요. Kinh Thánh thì nói rằng là hãy cầu nguyện à? 우리 마음을 표현해야 됩니다. 하나님에게도. Chúng ta cũng cần phải bày tỏ tấm lòng của mình với Đức Chúa Trời à? 그래서 우리 마음속에 저절로 올라오는 그런 은혜에 대한 모든 것들을 하나님께 기도할 필요가 있어요. Chúng ta cũng cần phải cầu nguyện với Đức Chúa Trời về những cái ân điển tự động trào dâng ở trong tấm lòng của chúng ta. 그리고 나감 향이 있는데 Và có tiếp theo là loa yểm hương à? 이 나감향은요 조개 껍질을 빻아서 만든 향재로입니다. Loa yểm hương chính là nguyên liệu hương được làm từ vỏ sò nghiền nát à? 조개 껍질을 빻는다. 완전히 부서지는 거죠. Khi mà nghiền vỏ sò thì nó sẽ hoàn toàn nát ra đúng không ạ? 이 고통 가운데 하는 기도를 말할 겁니다. Ở đây là nói về sự cầu nguyện ở trong sự đau khổ à? 우리가 때로는 이런 기도가 필요하잖아요. Đôi lúc chúng ta cũng cần có lời cầu nguyện như này đúng không ạ? 예수님이 십자가를 앞두고 간절히 기도하신 것처럼 Giống như việc Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện một cách khao khát trước thập tự giá à? 다윗이 억울한 누명을 쓰고 간절히 기도했던 것처럼 Giống như việc David đã cầu nguyện khao khát khi mà bị oan à? 그것이 나감향 같은 기도예요. Đó chính là lời cầu nguyện giống như loa yểm hương à? 우리도 이런 기도가 필요합니다. Chúng ta cũng cần có lời cầu nguyện như thế này à? 감사의 기도도 좋고요. Cái lời cầu nguyện cảm tạ cũng tốt à? 때로는 정말 내가 부서지는 그런 기도가 필요하잖아요. Và đôi lúc mình cũng cần có cái lời cầu nguyện như là tàn nát mình đúng không ạ? 예수님은 이 간절한 기도를 통해서 자기 육신을 꺾어버렸습니다. Đức Chúa Giêsu đã gập bỏ bản thân mình qua cái lời cầu nguyện khao khát trong nỗi đau đớn này à? 십자가를 지시기 전에 Trước khi mà vác thập tự giá à? 예수님의 마음도 괴로우셨어요. Tấm lòng của Đức Chúa Trời là tấm lòng của Đức Chúa Giêsu cũng khổ sở à? 피할 수 있다면 지나가면 좋겠다라고 기도하셨습니다. Ngài cũng đã cầu nguyện rằng nếu như có thể tránh được thì muốn tránh à? 이 기도는 자기 자신을 부서뜨리는 그 기도잖아요.
Lời cầu nguyện này chẳng phải là lời cầu nguyện làm tan nát bản thân mình hay sao ạ? 예. 우리도 그런 기도할 때가 있어요. Cũng có lúc chúng ta có lời cầu nguyện như vậy à? 정말 사랑하는 마음을 달라고 기도해 본 적 있으십니까? Mình đã bao giờ từng cầu nguyện với Đức Chúa Trời xin cho mình một tấm lòng thực sự yêu thương chưa ạ? 예. 그때 나감향이 필요한 거예요. Lúc đó là lúc mà mình cần có loa yểm hương à? 이게 이 사랑하는 마음이 잘 안 생깁니다. Bởi vì cái tấm lòng yêu thương người khác nó không dễ dàng gì tự động mà được trào lên à? 나 하나님 사랑하라고 했잖아요. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì phán rằng phải yêu thương đúng không ạ? 그럼 어떻게 해야 됩니까? Nếu vậy thì phải làm thế nào ạ? 기도해야죠. Phải cầu nguyện đúng không ạ? 다윗도 그런 기도를 많이 했습니다. David cũng đã có nhiều lời cầu nguyện như vậy à? 나는 사랑하나 저희는 나를 미워하니. Tôi yêu thương nhưng họ ghét tôi. 다윗이 뭐라 그랬어요? 그 다음에 Sau đó thì David nói gì ạ? 나는 기도할 뿐이라. Nhưng tôi chỉ biết cầu nguyện. 이 가족들 가운데서도 참 이 사랑하기 어려운 때가 많잖아요. Kể cả giữa gia đình với nhau cũng có nhiều lúc khó để mà yêu thương nhau ạ. 아버지를 사랑해야 되는데 Phải yêu thương, mình phải yêu thương ba mình. 아버지가 너무 미운 거예요. Nhưng mà mình lại cảm thấy ghét bà. 어떻게 해야 됩니까? Thế thì phải làm thế nào ạ? 도저히 미운 마음이 사라지지 않는데 Cái tấm lòng mà ghét này không thể nào mà biến mất được. 나감향이 필요한 겁니다. Đó là lúc mà mình cần có loa yểm hương ạ. 간절히 기도하는 게 필요한 거예요. Mình cần phải cầu nguyện khao khát ạ. 자기 육신을 꺾는 그런 기도가 될 겁니다. Nó sẽ trở thành cái lời cầu nguyện mà bản thân mình thực sự phải gập bỏ chính mình ạ. 그리고 이 풍자향은요. Và hoa và phong chi hương ạ. 소독제로 쓰이고 맛이 쓰다고 그래요. Thấy bảo rằng nó được sử dụng để làm sát khuẩn và nó có vị mặn ạ. 이 성경은 우리가 우리 죄를 자백하라고 말씀하셨죠. Sách Kinh Thánh thì có nói với chúng ta là phải thú tội mình đúng không ạ? 하나님은 우리 모든 죄를 알고 계시지만 Mặc dù Đức Chúa Trời biết mọi tội của chúng ta, 그래도 자백하라고 하셨습니다. nhưng mà Chúa cũng đã nói với chúng ta là phải thú tội ạ. 우리의 잘못을 하나님께 고하는 것이 필요해요. Chúng ta cũng cần phải tìm sự tha thứ từ Đức Chúa Trời về lỗi sai của mình ạ. 우리의 잘못된 마음을 하나님께 고하는 것이 필요한 겁니다. Chúng ta cũng cần phải bộc bạch, trình dâng lên Đức Chúa Trời về những sai phạm của mình ạ. 내가 잘못된 행동을 했을 때 Khi mà mình làm hành động sai trái ạ, 하나님께 그것을 고해야 됩니다. mình cũng cần phải trình dâng điều đó lên cho Chúa ạ. 다윗도 죄를 짓고 하나님께 기도했습니다. David đã phạm tội và cũng đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 삼손도 기도했습니다. Samson cũng đã cầu nguyện ạ. 우리가 실수할 수 있잖아요. Chúng ta có thể sai sót đúng không ạ? 우리가 잘못할 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể làm sai ạ. 근데 그 뒤로 회복을 어떻게 하냐? Tuy nhiên, cái sự hồi phục sau đó thì phải như thế nào ạ? 회복하는 게 중요하잖아요. Quan trọng là mình phải hồi phục đúng không ạ? 다윗은요 간절히 기도했습니다. David đã cầu nguyện rất khao khát ạ. 나단 선지자를 통해서 자기 죄를 책망받고 Ông đã nhận sự trách mắng về tội lỗi của mình thông qua nhà tiên tri Nathan ạ. 다윗이 뭐 했습니까? Lúc đó David đã làm gì ạ? 기도했습니다. Đã cầu nguyện ạ. 기도로 우리의 삶을 회복할 수 있는 거예요. Bằng lời cầu nguyện mà có thể hồi phục đời sống của mình ạ. 사울이 범죄한 이후에 Sau khi mà Saul phạm tội ạ. 그리고 하나님은 사울에게 또 기회를 주시죠. Và Đức Chúa Trời lại ban cơ hội cho Saul đúng không ạ? 아말렉을 진멸하라. Đức Chúa Trời đã phán với Saul hãy tận diệt quân Amalek ạ. 사울이 어떻게 회복할 수 있을까요? 하나님 앞에? Làm thế nào để Saul hồi phục trước mặt Đức Chúa Trời ạ? 아말렉을 진멸해야 되는 거예요. Đó là Saul phải tận diệt quân Amalek ạ. 아말렉은 우리 육신을 상징하는 대표입니다. Amalek chính là một trong những đại diện về mặt thể xác cho chúng ta, về mặt thể xác của chúng ta. 그래서 하나님 앞에 회복하기를 원하는 자는 Người mà muốn hồi phục trước mặt Đức Chúa Trời ạ, 다윗이 했던 것처럼 간절히 기도하고 thì phải cầu nguyện khao khát giống như David ạ. 또 금식을 해도 좋겠죠. Mà kiêng ăn cũng tốt ạ. 또 사울에게 주어졌던 기회처럼 우리의 육신적인 것을 정리하는 그게 필요합니다. Và mình cũng cần phải chỉnh lý những cái mang tính thể xác của mình giống như là Saul đã được ban cho cơ hội ạ. 그게 하나님 앞에 회복할 수 있는 방법이 되겠죠. Đó là cái cách
để trở thành cái mà mình có thể hồi phục trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그래서 우리가 하루를 하루하루 반성하고 돌아보는 게 필요합니다. Nên là chúng ta cũng cần phải nhìn nhận lại một ngày và ăn năn ạ. 예. 우리가 말과 행동으로 어떤 잘못을 할 수 있잖아요. Chúng ta có thể làm sai bởi lời nói và hành động của mình, đúng không ạ? 그런 것들 하나님께 고하고 Những cái đó mình cũng cần phải trình dâng lên Đức Chúa Trời ạ. 또 하나님의 자비를 구하는 게 필요합니다. Và tìm kiếm sự nhân từ của Đức Chúa Trời ạ. 예. 우리는 계속 실수하는 연약한 존재이지 않습니까? Chẳng phải là chúng ta là những tồn tại yếu đuối và hay có sai sót hay sao ạ? 하나님의 도우심이 없이는 Nếu như không có sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ, 이게 바르게 사는 것이 참 어려워요. thì thực sự rất khó để mình có thể sống đúng đắn ạ. 신앙생활은요, 참 솔직한 게 좋은 거예요. Đời sống đức tin cứ chân thực là cái tốt nhất ạ. 어차피 하나님 다 아시기 때문에 Bởi vì đằng nào Đức Chúa Trời cũng biết hết ạ. 진솔한 것, 그죠? Nên là 솔직하고 정말 진심을 다해서 nên cái việc mà mình thành tâm, chân thực 하나님을 대하고 사람을 대하는 거, 그거 필요합니다. đối xử với con người hay đối xử với Đức Chúa Trời với cái lòng thành tâm và chân thật như vậy, đó là điều cần thiết ạ. 그리고 이 35절에 보시면은 Và trong câu 35 ạ, 그것으로 향을 만들되 향 만드는 법대로 만들고 그것에 소금을 쳐서 성결하게 하고. đoạn 30 câu 35 ạ. Theo nghệ thuật hòa hương pha chế thành một thứ hương đốt có vị mặn, thuần chất và thanh khiết. 소금을 치라고 그랬잖아요. Ở trong này thì trong tiếng Hàn thì còn nói là muối à? 예, 향에 소금을 치라. Dùng muối để pha chế, để đốt hương ạ, để pha chế ạ. 이 소금은 이 말씀하고 연결이 많이 됩니다. Muối thì được liên kết với lại lời của Chúa nhiều ạ. 예, 소금은 부패를 방지하잖아요. Muối thì có tác dụng là phòng chống thối rữa, đúng không ạ? 소금은 변하지 않는다는 특징이 있습니다. Muối thì có cái đặc trưng là không có biến 그래서 biến đổi 소금에 ạ. 절인 음식은 Bởi vậy nên là những cái đồ ăn mà được muối bằng muối 부패하지 않잖아요. thì nó sẽ không bị phân hủy, đúng không ạ? 이 말씀이 그렇습니다. Lời của Chúa cũng như vậy ạ. 이 모든 기도에 말씀이 필요한 거예요. Mọi lời của Chúa, mọi lời cầu nguyện thì cần có lời của Chúa ạ. 조지 뮬러라고 하는 유명한 사람이 있습니다. Có một người nổi tiếng tên là George Wheeler ạ. 조지 뮬러는 평생 5만 번 기도의 응답을 받았다 이렇게 말을 하는데요. Người ta nói rằng Mueller là một người đã được ứng đáp 50.000 lần lời cầu nguyện ạ. 5만 번 대단한 겁니다. 50.000 lần là một điều rất tuyệt vời ạ. 1년에 365일이죠? Một năm chỉ có 365 ngày thôi, đúng không ạ? 10년이면요. 10 năm là bao nhiêu ạ? 3,650일이죠? Là 3.650 ngày, đúng không ạ? 100년이면요. Thế 100 năm là bao nhiêu ạ? 4만 일이 안 되는 거예요. Chưa đến 4.000, chưa đến 40.000 à? 그러니까 우리가 평생 살아가면서 Nên là trong suốt một đời người chúng ta sống 하루에 하나씩 기도 응답을 받아도 chỉ tính riêng là mỗi ngày chúng ta được ứng đáp một lời cầu nguyện thôi ạ. 평생 5만 번 응답받기가 어려워요. Thì rất khó để cho chúng ta có thể một đời mà được ứng đáp 50.000 lần ạ. 5만 번 응답받았다 이건 대단한 거예요. Nhưng mà cái việc mà ông được ứng đáp 50.000 lời cầu nguyện, đó là một điều rất khủng khiếp ạ. 우리의 기도는 몇 가지가 응답을 받았습니까? Còn chúng ta thì đã được ứng đáp khoảng bao nhiêu lời cầu nguyện ạ? 한번 세워보시죠. Mình hãy thử đếm xem ạ. 내가 기도한 것이 구원받은 이후에 몇 가지나 응답을 받았을까? Những lời cầu nguyện của mình sau khi nhận được sự cứu rỗi thì đã được ứng đáp khoảng bao nhiêu cái ạ? 그거 세워보는 것도 필요하겠죠. Mình cũng cần phải thử đếm xem ạ. 아마 적긴 할 거예요, 그죠? Có lẽ rằng ít thôi, đúng không ạ? 우리가 많은 응답을 받기 위해서는 많이 기도할 필요가 있겠죠. Để cho chúng ta có thể nhận được nhiều sự ứng đáp trong lời cầu nguyện thì chúng ta phải cầu nguyện nhiều đã. 또 자세히 여러 가지를 기도하는 것이 필요할 Và 겁니다. mình cũng cần phải cầu nguyện nhiều cái một cách cụ thể, chi tiết ạ. 근데 이 조지 물러는 Nhưng mà George Mueller 기도만 한 게 아니에요. không phải là ông chỉ cầu nguyện không ạ. 성경을 많이 읽었습니다. Ông cũng đã đọc nhiều kinh thánh ạ. 조지 뮬러가 200번 성경을 통독했다 이렇게 이야기하는데요. Ông đã nói rằng là ông đã đọc sách kinh thánh hết 200 lần ạ. 기도하는 것은 말씀이랑 연결이 돼 있어요. Cái việc cầu nguyện thì nó được liên kết với lời của Chúa ạ. 그래서 조지 뮬러가
기도 생활하는데 5가지 원칙을 갖고 기도했답니다. Bởi vậy nên là trong đời sống cầu nguyện của George Mueller thì ông có đem theo 5 nguyên tắc à? 주님의 십자가 공로만 의지하고 기도한다. Đó là ông chỉ dựa vào công lao thập tự giá của Chúa mà cầu nguyện. 모든 죄악을 고백하고 멀리하며 기도한다. Ông ông tránh xa mọi tội lỗi mà cầu nguyện. 약속의 말씀을 확증으로 믿고 기도한다. Ông tin vào lời hứa chắc chắn và cầu nguyện. 하나님의 뜻에 일치되게 기도한다. Ông cầu nguyện khớp với lại ý muốn của Đức Trời. 끈기 있게 간구하며 기다리며 기도한다. Ông tìm cầu một cách khao khát và nhẫn lại chờ đợi. 예, 그 5가지 원칙을 가지고 기도했대요. Ông đã đem theo 5 nguyên tắc đó để cầu nguyện à? 근데 그 중에 이제 말씀을 믿고 기도한다는 내용이 있지 않습니까? Trong số đó chẳng phải là có nội dung là ông tin cậy vào lời của Chúa mà cầu nguyện hay sao ạ? 그렇죠. 하나님은 하나님의 뜻에 합당한 기도를 들으시잖아요. Đức Chúa Trời thì lắng nghe lời cầu nguyện đúng theo ý muốn của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 말씀은 하나님의 뜻이니까 Bởi vì lời của Chúa chính là ý muốn của Chúa ạ. 우리가 말씀을 붙잡고 기도하면 Nên khi chúng ta nắm lấy lời của Chúa mà cầu nguyện ạ, 그것이 너무나 합당한 기도가 되는 겁니다. đó sẽ trở thành một cái lời cầu nguyện rất phù hợp, rất là đúng đắn ạ. 그래서 이 말씀을 묵상하고 Bởi vậy nên việc chúng ta suy ngẫm lời của Chúa, 말씀을 근거로 해서 lấy lời của Chúa làm căn bản 기도하는 것이 필요합니다. để cầu nguyện là điều cần thiết ạ. 예, 하나님께 기도할 때요 말씀을 인용해 보십시오. Khi mà chúng ta cầu nguyện, chúng ta hãy vận dụng lời của Chúa xem ạ. 예. 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 아는 데 이르기를 원하시느니라. Đức Chúa Trời là đấng mong muốn mọi người nhận biết chân lý và nhận được sự cứu rỗi ạ. 하나님이 이 말씀을 근거로 우리 주변 사람을 구원해 주십시오. 이렇게 기도할 수 있지 Chúng 않습니까? ta chẳng phải là cũng có thể vận dụng lời này vào lời cầu nguyện của chúng ta để cầu nguyện cho sự cứu rỗi của những người xung quanh ạ. 베드로와 고넬료가 만났던 그 말씀을 생각해 보십시오. Mọi người cũng hãy nhớ đến lời của Chúa là lời mà đã gặp Phi-rơ và Cọt-nây ạ. 사도 바울과 루디아가 만났던 그 장면을 생각해 보십시오. Mọi người hãy nhớ vào cái cảnh mà 사도 바울과 sứ đồ Phao-lô gặp 루디아가 Lydia. 만났죠. 네, 하나님이 만나게 해주셨어요. Đức Chúa Trời đã dẫn dắt cho họ gặp nhau ạ. 그것을 근거로 우리에게도 영혼을 만나게 해달라고 간구할 수 있지 Chúng 않겠습니까? ta chẳng phải là cũng có thể căn cứ theo điều đó để cầu xin Chúa cho mình có thể gắn kết gặp được linh hồn hay sao ạ? 이 약속의 말씀을 근거로 기도하는 거예요. Chúng ta cầu nguyện dựa theo căn cứ lời hứa của Chúa ạ. 요한복음 찾아보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giăng ạ. 요한복음 14장입니다. Giăng đoạn 14 ạ. 요한복음 14장 Giăng 14 đoạn 절. 14 câu 14 ạ. 내 이름으로 무엇이든지 내게 구하면 내가 시행하리라. Nếu các con nhân danh ta cầu xin bất cứ điều gì, ta sẽ làm cho. 16장도 한번 Chúng ta 보겠습니다. mở sang đoạn 16 ạ. 네, 16장 Đoạn 16 23절입니다. câu 23. 그날에는 너희가 아무것도 내게 묻지 아니하리라. 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 너희가 무엇이든지 아버지께 구하는 것을 내 이름으로 주시리라. Trong ngày đó các con sẽ không hỏi ta điều gì nữa. Thật ta bảo thật các con, bất cứ điều gì các con cầu xin Cha thì Ngài sẽ nhân danh ta ban cho các con. 네. 하나님이 우리에게 구하는 것을 주시는데 Đức Trời ban cho chúng ta những điều mà chúng ta cầu xin à. 누구의 이름으로 주십니까? Nhưng mà Ngài ban cho nhân danh ai ạ? 예수님의 이름으로 주시는 거예요. Nhân danh Đức Chúa Giêsu à? 우리가 예수님의 이름으로 기도하고 있는 거예요. Chúng ta đang cầu nguyện là nhân danh Đức Chúa Giêsu à? 예, 예수님의 이름을 빌려서 기도하는 겁니다. Tức là chúng ta đã mượn danh Đức Chúa Giêsu để cầu nguyện à? 우리가 기도하고 마칠 때 예수님의 이름으로 기도하잖아요. Bình thường cái lời kết của lời cầu nguyện của chúng ta đó là nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ, đúng không ạ? 아멘. Amen. 아멘은 그렇게 될 것으로 믿습니다라는 뜻이거든요. Amen có nghĩa là tôi tin là sẽ được như vậy.
왜 우리는 예수님의 이름으로 기도합니까? Tại vì sao chúng ta lại cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu à? 예수님의 이름에 힘이 있거든요. Vì danh của Đức Chúa Giêsu có sức mạnh à? 예수님은 많은 기도를 하셨는데 Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện nhiều à? 예수님이 받은 기도응답은 100%예요. Lời ứng đáp về sự ứng đáp về lời cầu nguyện của Đức Chúa Giêsu là 100% à? 예수님이 기도하면 다 이루어집니다. Đức Chúa Giêsu mà cầu nguyện thì mọi điều đều được ứng nghiệm à? 예수님 기도한 것 중에 안 이루어진 거 있습니까? Có điều gì mà Đức Chúa Giêsu cầu nguyện mà không được thực hiện không à? 없어요. Không có à? 그래서 예수님의 이름을 우리가 빌리는 거예요. Vì thế nên chúng ta mới mượn danh của Đức Chúa Giêsu để cầu nguyện à? 자녀들이 Con cái à? 아버지가 부자예요. Mà cha của mình là người rất giàu có à? 아버지한테 카드를 빌릴 수 있죠. Con cái có thể mượn thẻ của cha à? 그래서 자기가 필요한 걸 살 수 있습니다. Và mua những cái mà mình cần à? 그거는 아버지의 이름으로 카드를 사용하는 거예요. Cái đó là mình đang mượn danh của cha sử dụng thẻ đúng không ạ? 똑같은 겁니다. Nó cũng giống như thế này. 우리가 예수님의 이름으로 기도하는 겁니다. Chúng ta mượn danh của Đức Chúa Giêsu mà cầu nguyện à? 그러면 100% 응답받을 수 Nếu 있겠죠. vậy thì sẽ được ứng đáp 100% đúng không ạ? 조건이 있죠. Nhưng mà có điều kiện à? 예수님의 이름에 합당한 것을 구해야 mình 응답받을 수 있는 mình 거예요. phải tìm kiếm những cái phù hợp với danh của Đức Chúa Giêsu thì mới có thể nhận được sự ứng đáp à? 예수님의 이름으로 구하는 것이니까요. Vì là mình cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu à? 예수님의 이름에 합당한 것들이 응답되는 겁니다. Nên là những cái nào mà phù hợp đúng đắn với lại danh của Đức Chúa Giêsu thì mới có thể được ứng nghiệm à? 예수님께서도 나의 원대로 마옵시고 아버지의 뜻대로 하옵소서. Đức Chúa Giêsu cũng đã cầu nguyện rằng nhưng không theo ý con mà xin theo ý cha. 그렇게 말씀하셨잖아요. Ngài đã nói như vậy đúng không ạ? 너희가 얻지 못함은 정욕으로 쓰려고 잘못 구함이라. Anh em không nhận được vì anh em cầu nguyện với dụng ý xấu để dùng cho dục vọng của thể xác. 우리가 구하는 것을 다 응답해 주시는 게 아니에요. Không phải là chúng ta cầu nguyện bất cứ điều gì là Chúa sẽ lắng nghe hết à? 하나님 우리에게 필요한 것을 주시고 Đức Chúa Trời là đấng ban cho chúng ta những điều cần thiết à? 또 합당한 것을 주시는 겁니다. Và ban cho chúng ta những điều đúng đắn à? 그리고 예수님은요 죄가 없으셨어요. Đức Chúa Giêsu là đấng không có tội lỗi nữa à? 그러니까 응답받는 거예요. Vì thế nên Ngài mới nhận được sự ứng đáp của lời cầu nguyện à? 그래서 우리 마음의 죄악을 품으면 응답하지 않으십니다. Nếu như mà chúng ta cứ mang điều ác ở trong lòng thì Chúa sẽ không ứng đáp à? 그래서 이 기도 생활을 잘 하려면은 Để chúng ta có một đời sống cầu nguyện được ứng đáp tốt à? 우리 안에 있는 합당치 못한 것을 버려야 되겠죠. Thì chúng ta cần phải loại bỏ những điều không đúng đắn ở trong đời sống của mình à? 그런 상태로 기도를 할 때 하나님이 응답해 주시는 Khi mà mình cầu nguyện ở trong trạng thái như vậy thì Đức Chúa Trời sẽ lắng nghe à? 그것이 예수님의 이름으로 기도하는 바른 모습입니다. Đó chính là hình ảnh đúng đắn trong việc mình cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu à? 시편 66편 한번 찾아보실까요? Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 66 à? 시편 66편 Thi Thiên đoạn 66 à? 18절입니다. Câu 18 à? 내가 내 마음에 죄악을 품으면 주께서 듣지 아니하시리라. Nếu lòng tôi xu hướng về điều ác, Chúa chẳng nghe tôi đâu. 그러나 하나님이 실로 들으셨으며 내 기도 소리에 주의하셨도다. Nhưng Đức Chúa Trời thật có nghe, Ngài đã lắng tai nghe tiếng cầu nguyện tôi. 네, 이 시편 기자는요. Ký giả của sách Thi Thiên này, 내 마음에 합당치 못한 것이 있다라는 것을 알았고 ông đã biết được rằng trong đời sống của mình có những điều không đúng đắn à? 그리고 그것을 정리한 겁니다. Và ông đã chỉnh lý những cái đó à? 그러니까 하나님이 들으시잖아요. Vì thế nên Đức Chúa Trời lắng nghe đúng không ạ? 그러니까 기도를 통해서 Thông qua lời 우리가 cầu nguyện à? 더 경건한 쪽으로 나아갈 수 있어요. Mà giúp cho chúng ta có thể tiến về cái sự tin kính hơn à? 죄가 있으면 손해죠. Bởi vì nếu như có tội lỗi thì chúng ta sẽ thiệt đúng không ạ? 기도의 능력이 상실돼 버립니다. Mình sẽ bị đánh mất cái năng lực để cầu nguyện à? 네. 엄청난 손실이죠. Đấy chính là cái sự thiệt hại rất lớn à? 사람이 우리 개인이 어떤 능력이 있겠어요? Cá nhân con người chúng ta thì có năng lực gì à?
하나님 앞에 합당할 때 능력이 있는 겁니다. Khi mà mình sống đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời thì lúc đó có năng lực ạ. 합당한 사람의 기도가 능력이 있는 겁니다. Lời cầu nguyện của người có một đời sống đúng đắn thì có quyền năng ạ. 그러니까 우리가 기도의 능력을 잃어버리지 않게 살아야죠. Chúng ta phải sống sao cho không đánh mất cái quyền năng của lời cầu nguyện ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 쉬지 말고 기도하라. Hãy cầu nguyện không thôi. 예. 우리가 항상 하나님을 의지해서 살아갈 것을 말씀하시는 거예요. Chúa đang nói về việc là chúng ta luôn sống vào việc dựa dẫm vào quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 기도가 막히지 않게 해야 됩니다. Mình phải làm sao cho cái lời cầu nguyện của mình không bị ngăn trở ạ. 우리가 사람 간에 어떤 잘못된 것이 있으면 nếu 기도 như, 막힙니다. nếu như mà có cái điều gì, vấn đề gì với con người với nhau ạ, thì lời cầu nguyện của chúng ta sẽ bị ngăn trở ạ. 그래서 인간관계 속에서 Bởi vậy nên trong mối quan hệ con người với nhau ạ, 특별히 죄를 짓지 말아야 돼요. đặc biệt là không được phạm tội ạ. 하나님 앞에서 거리끼는 것, Những cái mà gây vướng bận trước với Đức Chúa Trời ạ, 합당치 못한 것들. những cái không có đúng đắn ạ. 예. 그러면 기도가 막힙니다. Như vậy ạ, những cái này nó sẽ làm ngăn trở sự cầu nguyện ạ. 예. 내가 미워하는 마음이 있으면요, 기도 막힙니다. Nếu như mà mình có tấm lòng ghét bỏ ạ, thì sẽ làm ngăn trở sự cầu nguyện của mình ạ. 내가 험담하고 있으면 기도 막힙니다. Nếu như mà mình đang nói xấu ạ, thì lời cầu nguyện của mình sẽ bị ngăn trở ạ. 이 인간관계는요, 우리의 생각과 우리의 기준으로 그리스도인의 인간관계는 우리 생각과 기준으로 맺히는 게 아니고요. Mối quan hệ của cơ đốc nhân chúng ta không phải là được kết nối bằng cái suy nghĩ và của chúng ta đâu ạ. 우리 사람과 그리스도인과 그리스도인의 관계 안에는 하나님이 계십니다. Giữa mối quan hệ giữa cơ đốc nhân với cơ đốc nhân ạ, con người thì có Đức Chúa Trời ở cùng ạ. 그래서 하나님 앞에 바른 관계가 형성되지 않으면 Nên là nếu như mà mình không có một mối quan hệ đúng đắn với lại Đức Chúa Trời ạ, 이 사람 간의 관계에 문제가 생깁니다. thì mối 반드시. quan hệ giữa chúng ta với con người cũng sẽ xảy ra vấn đề. 그리고 하나님 없이 사람끼리의 관계에 있어서도 그것도 조심해야 되겠죠. Và kể cả trong một mối quan hệ mà không có Đức Chúa Trời ở cùng cũng là một cái điều mà mình rất cần phải cẩn thận ạ. 사울은 하나님하고의 관계는 무시한 채 인간관계를 많이 맺었잖아요. Chẳng phải là Saul đã coi thường mối quan hệ với Đức Chúa Trời mà đi kết bạn với những người khác nhiều, đúng không ạ? 그러면은 중심이 하나님에 가 있지 않고 나한테 있어요. Và lúc này thì cái trọng tâm nó không phải là đổ dồn về Đức Chúa Trời nữa mà là trọng tâm đổ dồn về mình ạ. 그래서 이제 내 마음에 들면 좋은 사람, Nếu như mà vừa lòng mình, hợp mình thì đó là người tốt. 내 마음에 들지 않으면 나쁜 사람이 돼버려요. Còn người kia mà không vừa lòng mình, không có hợp với mình thì 근데 là quy về người 그런 xấu ạ. 기준이 아니거든요. Cái tiêu chuẩn ở đây là không phải dựa theo cái đó ạ, 하나님의 기준으로 생각해야 됩니다. mà là mình phải suy nghĩ theo tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 어떻게 보시냐? Đức Chúa Trời sẽ nhìn như thế nào ạ? 내가 아무리 싫어도요, Cho dù mình có ghét thế nào đi nữa ạ. 그 사람이 하나님 앞에서 어떻게 비치느냐 이게 중요해요. Nhưng mà quan trọng là người đó đang được đối chiếu vào Đức Chúa Trời như thế nào ạ? 하나님이 받으시면 되는 겁니다. Chỉ cần Đức Chúa Trời tiếp nhận là được ạ. 하나님이 받으신 사람을 우리가 어떻게 할 수 없습니다. Đối với người mà Đức Chúa Trời tiếp nhận thì chúng ta không thể làm gì ạ. 그리고 하나님이 주시는 인간관계 해야 됩니다. Và mình cần phải có mối quan hệ con người với nhau trong sự cho phép của Đức 그래서 Chúa 이 Trời ạ. 교회 안에서의 우리 형제자매님들은 다 하나님 주신 거잖아요. Các anh chị em ở trong hội thánh đều là Đức Chúa Trời ban cho, đúng không ạ? 그 중에는 뭐 여러 가지 다양한 사람들이 있을 수 있습니다. Mặc dù trong số đó thì cũng có thể có nhiều người khác nhau ạ. 가시가 많은 사람도 있어요. Cũng có thể có nhiều người có gai ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 가시가 많으면 어떻게 됩니까? Nếu như có nhiều gai thì thế nào ạ? 고슴도치 아시죠? 고슴도치? 가시 많은 Mọi người có biết con nhím không ạ? 고슴도치 이렇게 가까이 가면 어떻게 되겠어요? Nếu như mà mình đến gần con nhím thì thế nào ạ? 찔려요, 찔려. Thì sẽ bị đâm, đúng không ạ? 사람들도 우리는 산돌입니다. 산돌. Mà 누가요? 우리가 Chúng ta là những con nhím rừng ạ. 돌 보셨죠? 돌. 돌. 다시 그 돌. 말씀 아니요 그 전에 하신. 우리는 산돌입니다. 산돌. Con sẽ phép dịch lại câu trước ạ. Chúng ta là hòn đá sống ạ. 돌을 이제 다듬어서 다듬어진 돌이 있고 Có những cái hòn đá là đã được tỉa tót đẹp ạ. 다듬어지지 않은 살아있는 돌은 모서리가 많잖아요. Nhưng mà những cái hòn đá sống là những cái hòn đá thô chưa được có mài rũa thì nó có nhiều cái sự nó có rất là nhiều sần sùi, đúng không 그러면 ạ? 어떤 부분에서는 이렇게 찔려요? Kiểu gì thì từ những cái đó sẽ có những cái phần mà sẽ
chọc mình ạ. 돌들이 부딪히면은 Khi mà những cái hòn đá va chạm với nhau ạ, 그 나와 있는 모서리가 깨지기도 합니다. thì những cái phần bị nhô ra thì nó sẽ bị làm vỡ đúng không ạ? 예, 그러면서 다듬어진다 했거든요. Nhưng mà Chúa đã nói là nhờ vậy mà cái hòn đá nó sẽ được gọt tỉa. 예, 그래서 이제 우리 형제자매님들 간에서도 Nên là ở trong mối quan hệ với anh chị em của nhau ạ. 다윗처럼 다윗에게 하나님이 사람들을 허락하신 것처럼 Giống như việc Đức Chúa Trời đã cho phép nhiều người đến với David ạ. 예, 다 하나님이 주셨다고 생각하면 맞습니다. Thì chúng ta suy nghĩ rằng ở đây đều là Đức Chúa Trời ban cho là điều đúng ạ. 그리고 하나님 앞에서 바른 마음 가지고 살아가면 문제될 거 Và 없어요. nếu như mà chúng ta đem theo một tấm lòng đúng đắn sống trước Đức Chúa Trời thì sẽ không có vấn đề gì ạ. 열심히 용서해야 됩니다. Mình cần phải siêng năng trong việc tha thứ ạ. 용서하는 것이 사람의 영광이라고 했습니다. Chúa đã nói là việc tha thứ chính là vinh quang của con người ạ. 예. 궁휼한 자는 복이 있죠. Người có lòng thương xót thì có phước đúng không ạ? Phước cho người có lòng thương xót ạ. 그 사람은 궁휼함을 받는다고 약속돼 Chúa đã 있습니다. hứa rằng là người có lòng thương xót thì sẽ được thương xót ạ. 근데 야고보서에는 반대 얘기가 있어요. Nhưng ở trong sách Gia Cơ thì có nói ngược lại ạ. 궁휼함이 없는 사람에게는 Đối với người không có lòng thương xót ạ, 궁휼 없는 심판이 예비되어 있다고 말씀하십니다. thì đã được chuẩn bị sẵn cho sự phán xét không có lòng thương xót 무서운 ạ. 말이잖아요. Đó là một lời đáng sợ đúng không ạ? 그래서 용서하는 것도 기도해야죠. Chúng ta cũng cần phải cầu nguyện để có thể tha thứ ạ. 우리가 마음을 넓히는 것도 기도해야 되고 Chúng ta cũng cần phải cầu nguyện để mở rộng tấm lòng của mình ạ. 항상 하나님 앞에 바르면 돼요. Mình luôn cần phải có một đời sống đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 하나님 앞에 순수하게 Cần phải có sự thuần khiết, thuần túy trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 하나님 앞에 거리낌이 없이 Phải không có cái điều gì vướng bận trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그러면 우리 기도 들으실 겁니다. Nếu vậy thì Đức Chúa Trời sẽ lắng nghe lời cầu nguyện của chúng ta. 그리고 사람 간에도요 문제가 없어져요. Và 인간관계에서도 문제가 없어질 겁니다. Và những cái vấn đề có thể xảy ra trong mối quan hệ giữa con người nó sẽ biến mất ạ. 기도는 말씀만큼이나 훨씬 중요한 겁니다. Cái việc cầu nguyện nó quan trọng ngang với lời của Chúa ạ. 그래서 우리 매일매일의 삶 속에서 기도 생활을 반드시 해야 Bởi vậy nên 되겠습니다. là nhất định trong đời sống mỗi ngày chúng ta phải có đời sống cầu nguyện ạ. 우리 지난 구정 때 우리 손가락 기도 배웠잖아요, 그죠? Trong đợt Tết vừa rồi chúng ta đã được học cách cầu nguyện 5 ngón tay rồi đúng không ạ? 기도할 거 없는 분들은요 손가락 보고 기도하십시오. Những người nào mà không có gì để cầu nguyện thì chúng ta cứ nhìn vào bàn tay của mình để cầu nguyện là được ạ. 하루에 한 번씩 기도하셔요. 손바닥 보고. Mỗi ngày ạ, mình nhìn vào bàn tay của mình cầu nguyện một lần ạ. 여기 5가지 기도의 제목이 나오죠? Ở trong này có thể hiện 5 cái đề mục mình cầu nguyện đúng không ạ? 엄지, Ngón cái ạ. 나를 위한 기도. Đó là lời cầu nguyện vì mình ạ. 내 삶 속에서 기도할 게 얼마나 많습니까? Trong đời sống của mình có biết bao nhiêu cái mình phải cầu nguyện ạ. 검지. Ngón trỏ ạ. 누군가 미워하는 사람이 있으면 Nếu như có ai đó mà mình ghét ạ, 그 사람 위해서 기도하는 겁니다. thì mình cầu nguyện cho người đó ạ. 미워할 때 미움을 표현하지 말고 사랑을 표현하면 마음 바뀝니다. Khi mà mình có ghét ai ạ, thì mình không có bày tỏ cái lòng ghét đó mà mình bày tỏ sự yêu thương, thì bởi điều này sẽ làm thay đổi tấm lòng của mình ạ. 한국 속담에 미운 사람 떡 하나 더 준다는 말이 있는데 Ở trong câu tục ngữ của Hàn thì có nói là cho miếng bánh cho người mà mình ghét thêm miếng bánh ạ. 그럼 마음 바뀌어요. Nếu vậy thì tấm lòng sẽ thay đổi ạ. 가장 큰 선이 기도잖아요. Cái điều thiện lành nhất ở đây đó chính là sự cầu nguyện đúng không ạ? 미운 사람을 저주하지 말고 Mình đừng có nguyền rủa cái người mà mình ghét ạ, 축복해 주십시오. mà mình hãy chúc phước cho người đó ạ. 그것이 긍휼입니다. Đó chính là lòng thương xót đấy ạ. 잘못하는 사람이 있다면 얼마나 불쌍합니까? Nếu như mà có ai đó làm sai ạ thì đã tội nghiệp biết bao ạ. 하나님이 그 사람을 어떻게 하시겠어요? Đức Chúa Trời sẽ làm gì với người đó đây ạ? 하나님 공의로 심판하시는데 Đức Chúa Trời là đấng sẽ phán xét công minh ạ. 그래 불쌍하게 여겨야죠. Nên là mình nhìn người như vậy thì mình phải có lòng thương xót ạ. 그리고 중지 Và ngón nhận giữa, 가장 길죠. cái ngón giữa là cái ngón cao nhất đúng không ạ? 그래서 세상의 위정자들을 위해서도 기도하라고 Chúa 하셨는데 cũng nói là hãy cầu nguyện cho những người lãnh đạo của thế gian ạ. 우리 베트남에서 복음이 더 잘 전해질 수 있도록
또 위정자들을 위해서 기도하는 것도 필요합니다. Mình cũng cần phải cầu nguyện cho những người lãnh đạo ở đây để cho chúng ta có thể truyền giao tin lành ở Việt Nam một cách hoạt bát hơn nữa. 아직은 베트남에서 복음 전하기가 어렵잖아요. Bởi vì cái việc truyền giao tin lành ở đây thì vẫn đang gặp nhiều hạn chế, đúng không ạ? 그런데 위정자들이 도와준다면 Nhưng nếu như mà những người kia giúp đỡ 훨씬 더 빨리 전도될 수 있거든요. thì có thể truyền giảng nhanh hơn nhiều 아마 그렇게 될 겁니다. Có lẽ sẽ được 네. như vậy đấy 그래서 ạ. 우리가 이 기도하는 게 필요할 것 같아요. Vậy nên là chúng ta cũng cần phải cầu nguyện 지역 공안을 위해서도 Chúng ta cũng cần phải cầu nguyện cho khu vực ở đây 정말 하나님 앞에 바르게 잘 관리할 수 있도록 축복하는 것이 필요하지 않겠습니까? 우리가 축복의 기도를 하는 것이 필요하지 않겠습니까? Chẳng phải là chúng ta cũng cần phải có những cái lời cầu nguyện để được chúc phước hay sao ạ? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 좋은 관리인들이 많아지면 질수록 나라가 발전하는 거잖아요. Càng có những cái người mà quản lý đất nước tốt thì quốc gia sẽ càng tốt, đúng không ạ? 그리고 교회에 세워진 임원들도 있습니다. Và cũng có những người ban phục vụ đang cùng xây dựng hội thánh 네. 임원들을 위해서 기도해야 교회가 더 성장되지 않겠습니까? Chẳng phải là chúng ta phải cầu nguyện cho những người ban phục vụ thì hội thánh của chúng ta sẽ càng được gây dựng tốt hơn nữa hay sao ạ? 하나님 앞에 바르게 교회를 인도할 수 있도록 기도해야죠. Mình phải cầu nguyện để mọi người có thể dẫn dắt hội thánh theo đúng đắn ý muốn của Đức Trời 그리고 약지, 그죠? Và ngón áp út. 반지를 여기다 끼잖아요, 그죠? Ngón áp út là cái ngón mà mình đeo nhẫn, đúng 우리 không ạ? 사랑하는 사람들 위해서 기도하는 겁니다. Đó là cái mà để mình cầu nguyện cho người mà mình yêu thương 우리 가족들을 위해서. Cầu nguyện cho gia đình của mình. 또 우리 가까운 형제자매들 위해서 더욱 기도해줘야죠. Và mình phải cầu nguyện hơn cho cả những anh chị em ở gần với mình, đúng không ạ? 기도해야죠. Mình phải cầu nguyện 그리고 새끼 손가락. Và ngón út 우리 안에 약한 분들도 있습니다. Ở trong chúng ta cũng có những người yếu đuối 믿음이 약한 분도 있고, Cũng có những người có đức tin yếu 성격에 모가난 사람도 있습니다. Cũng có những người 성격이 안 좋은 사람도 있습니다. Cũng có những người có tính cách không dễ chịu 약점이잖아요, 그것도. Những cái đó cũng là cái điểm yếu, đúng không ạ? 또 육신에 병을 갖고 있는 분도 있어요. Cũng có người là có cái thể xác đang bị bệnh 그분들을 위해서 기도하는 것이 필요합니다. Chúng ta cũng cần phải cầu nguyện cho những người như vậy 기도는요, 실제로 해야 돼요. Cầu nguyện thì mình phải làm thực tế 기도에 대해서 아는 것이 중요한 게 아니고요. Không phải quan trọng là mình biết cầu nguyện là như thế nào 실제 기도하는 것이 중요하잖아요. Mà quan trọng là mình phải cầu nguyện thực tế 우리 매일 밤마다 손가락 보면서 기도합시다. Mỗi cái buổi tối chúng ta hãy nhìn vào lòng bàn tay, hãy nhìn vào bàn tay của mình để cầu nguyện 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 저희들에게 기도할 수 있는 자격을 주시고 Chúa đã ban cho chúng con tư cách để có thể cầu nguyện. 주님께 우리의 모든 것을 아뢰 수 있는 특권을 주심에 감사드립니다. Và Chúa đã ban cho chúng con mọi đặc quyền để có thể trình dâng lên cho Đức Chúa Trời. Còn chúng con thực sự cảm tạ ơn Chúa. 주님, 저희가 기도하는데 합당한 그런 모습을 갖출 수 있도록 Vậy 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con mang theo hình ảnh đúng đắn trong sự cầu nguyện. 그리함으로 기도의 능력을 받는 그리스도인이 될 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và xin Chúa Ngài giúp đỡ để từ đó mà chúng con có thể trở thành những cơ đốc nhân có thể nhận được sự ứng đáp. 우리가 기도함으로 하나님의 약속을 많이 받을 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể đón nhận được nhiều lời hứa từ Đức Trời bằng lời cầu nguyện. 기도를 통해서 우리 자신을 바꿔 나갈 수 있도록 도와주시기 Và 원합니다. xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua lời cầu nguyện mà chúng con được thay đổi nhiều. 주님, 여러 사람들을 위해서 우리가 기도할 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có thể cầu nguyện nhiều cho những người xung quanh. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.